Rồi. Thì đéo là con rồng kia nó dỗi mẹ rồi không ạ. Nó cứ bay lung ta lung tung rồi. Chân này dỗi. Vậy cả dỗi. Ở đây nó hạ rồi, hạ cánh rồi. Hello ông. Đấy, mốt cà lê vào nhanh thế. Có ông mốt này vào nhanh cực. Nào bật phát là cũng thấy mặt luôn. Quả là một modder thực thụ. Cho túy tôi cắm cái sạc laptop vào. Rồi. Chắc là con rồng nó đói quá. Nếu muốn bị ăn ạ. Ôi cứt ra. Ok. Anh em nghe rõ không? Mẹ có mất dậy đây. Hai người đấy không? Ông kia đâu rồi? Tôi đang ở nhà đang nhìn cái yên của con tê. Rồi tự tử mà chạy ra đây. Hi, chào anh em nhá. Ở đấy, đợt trước tôi cài cái lệnh mod nên là con boss giờ chat mod phát nó phọt luôn cái mod của Oni ra. Nó phọt luôn mấy cái mod mà Oni tôi đang dùng. Đây, khoe anh em quả rồng bố đời. Tem cả chiều trên cả chiều nay này. Đấy, nhá. Kinh nhá. Sai rồi. Mẹ đi win à. Sợ. Cái con gì mà nó chạy rồng. Mình xuống con rồng của chém ra xem. Không được búp thêm. Nói chung là rồng của mình thì vẫn là phải rồng của mình thôi. Thế bây giờ tôi xây chuồng nhá, cho hai con kia nó chịch nhau. Bây giờ xây bằng cái gì được nhỉ? Xây bằng gỗ ok không nhỉ? Ồ, về tôi đứng ở trên cái con rồng của tôi, một lũ nó đứng bầu xung quanh này, đeo dám đánh. Sao lại chết rồi? Đánh để tao đánh. Đi Biết 20 tao 70. Crafting good. Làm nhà gì được nhỉ? Nhà gỗ thôi đúng không? Làm nhà gỗ nhá. Nhà gỗ là ok rồi. Giết cái con alpha. Good. Alpha biết nó giết con chưa. Gỗ Con này, này nó thát giết này, cả với alpha lại fiber. Cái con đại bàng đấy hôm nay tìm được cho ông cái con đấy với ông mừng rất nước mắt đấy. con đại bàng 100 á. Con đấy nó thịt cả alpha luôn. Còn trước nào nó lại Gỗ này. Gỗ này. Gỗ với fiber. Thát nữa. Cút. Cần rất nhiều gỗ luôn. Đi em ơi. Chúng ta cùng đi kiếm gỗ nào. Xong rồi khát nước này. Hơi giật à? Đã nói ủng hộ cuối cùng rồi nè. Ở đấy, mẹ mốt của tôi đấy anh em ạ. Mốt nhà tôi đấy. Ôi chuột đây có cái pháo đài to lắm đây này. Mốt nhà tôi đấy. May rồi tôi không phải thốt lên câu mốt nhà người ta.
Ôi chuột ơi, cái pháo đài to lắm. Anh em chuyển ra đây ở đây. Vãi đái không ạ? Kiếm ở đâu vậy? Chị tin á? Chị tin nếu mà muốn kiếm dễ nhất thì cứ lên ở trên mấy cái đỉnh núi ấy thì giết cái con bọ cạp. Còn không thì ông ra cái chỗ 25, 35 cho tôi. Ở đây có cái vực có nhiều cái gọi là cái xương ấy, thì ông bổ cái xương này Cửa nó có keratin. Tôi đang tham quan trong này khá là bó đòi. Ui chuột ơi, Ừ, ở đây có nhiều cái hay lắm. cái gì Ông đây? ra chỗ tôi đi. Ra chỗ tôi đi. Nhớ Có phải cái tòa lâu đài không ạ? phải cả 2000. Phải đấy. Hello anh em. Đã 2000 mét rồi. Hello bạn. Mới ăn cơm xong. Vô đi bạn ê. Ở đây đang vô đây mời tôi đi. Con rồng của bạn nở ở đây. Con nào? Con rồng ấy. Con đến nở rồi mà. Nó bay mẹ tít tít tít. Nó xuống dưới ấy. Có con rồng chiều nay cơ mà. Con rồng mới. Bay ra chỗ Con tôi chiều nay đi, mà đây. bạc ấy. Con rồng mới mà con rồng màu xanh xanh mà. Con màu xanh xanh là của bạn chứ. Con của tôi là cái con màu Rồng chém ấy đấy, màu xanh lá cây mà. À, rồng chém ở đây con màu xanh là cây màu độc độc ấy. Bạn đặt đúng không? Tôi đặt đấy. Hôm nay tôi thấy nó rơi xuống dưới kia. Ý tôi là nó lớn rồi. À. Nó rơi xuống vực kia kìa, nó kẹt ở dưới đấy. Tôi cào mãi nó mới lên Tôi được. hôm nay tôi đi gọi nó mà tôi không biết nó ở đâu để gọi nó Nó về. bay mẹ tít lên đỉnh núi. Đâu, nó rơi xuống dưới vực mà. Lúc nó còn bé bé ấy. Không. Nó bé thì nó rơi xuống dưới vực, còn lớn nó bay được, nó bay mẹ đỉnh núi này này. Tôi đi vào tôi thấy cho nó sẽ gọi về. Ông chuột ra đây đi, tôi vừa xây có quả pháo đài hơi bị bo đoi luôn. Nhà này thì nhà 2ô được không nhỉ? Nhà 2ô nó có ở được không nhỉ? Anh em mình giờ phải ở trong lâu đài cho nó mới xứng tâm không ạ? Bạn xây to vào không ạ? Bạn xây ấy bạn, bạn xây cái gì à? Bạn xây cái nhà lớn lớn mà có cái cổng ấy bạn, cái cổng quái ấy, cái cổng mà để mọi người ấy vào ấy. Đây này anh em ra khu này là Tưởng là chỉ cần nhà nhỏ nhỏ nhốt cho hai đứa chúng nó vào là được. Bạn để thú thì sau này bạn còn nuôi rồng nữa mà bạn phải xây to ra để con rồng chui vào nó còn. À, cho mình chứ. tôi ấy tạm cho hai con chim thôi đã. À, Xong rồi để tôi ra chỗ kia. đi uống nước phát. Quên mất là chế Con rồng foundation. này thích nhở, con rồng này mấy sải phát là uống được nước rồi. Con chim bay khắp bao nhiêu lâu mới được. Tôi làm 2ô vậy, làm tạm 2ô trước. Làm tạm 2ô trước. Bạn làm nhà đất, bạn làm nhà gỗ cũng được bạn. Tôi làm là tạm cái nhà gỗ 2ô trước, xong tôi nhét hai con chim vào xem nó chịch chọt như thế nào. Xong rồi là mình xây nhà to sau. ông thử chat ra hỏi anh em nào biết Bên trên này có cái gì ngay cạnh nhà đấy mà. Sao đây? Con rồng của tôi bay được ấy, ngay cả bay được đi nhanh ấy, nhưng mà mỗi tội là ấy bạn ạ. Bay được đi nhanh nhưng mà mỗi tội là thể lực hơi kém. thì tăng vào thể lực đi. Tăng vào tí thể lực thì đương nhiên là câu chuyện. Phải đi cày level cho nó nữa. Nhà này chắc là ổn rồi đấy. Bó đôi. Nhà này chắc là ok rồi. Hồi hôm nay đã bắt được con Chiều ra nước. chiều tôi bắt đấy. Auto rank up là sao? Để nó gầm đấy bạn. Gầm búp đam mà này. Con đấy búp 50% đam cho tất cả các loại rồng ở xung quanh nó đấy. Con này lắm lông thế. Nhưng mà bố đời lắm. Con đấy cộng 1 điểm máu là lên 2000 đấy. Xịn đấy. Rồi, Rồi, chém tên. open. He. Chim đâu? Anh em chạy vào trong cái máy fabricator đi. Tôi có mỗi người, tôi đã làm mỗi người một ấy rồi đấy. Bạn chim của bạn là con gì đây? Bạn cho vào chuồng đi. Chém penit bạn ơi. Con của bạn là Con không? này là Tôi đang bảo là con được con này là female à? Female thế female thì ạ. female từ từ con tôi xem Lấy con. cái con của tôi với con của chuột là được.
Ông lấy con của tôi thì là female. Của tôi là main này, chứ của tôi của bạn đi. Đây, bạn xây cái nhà này đấy à chuột? Đấy, đút vào. Bạn làm sao bạn lại xây cái nhà này, con chim nó sao vào được bạn? Không vào được á? Nhờ. To cả cái nhà rồi. Xây nhà mất dậy. Và Xây nên cho- tiết kiệm phải tiết kiệm dùng quá. Tiết kiệm hơi quá. Để ai biết nó to này mẹ. Mẹ. Đô sau đất. Jalico. Đấy cả Bộ cứt. đàm mà bạn. À GPS là cái gì đấy? GPS là cái Đấy ông sử dụng thì ông biết là Cái nó định sẽ vị báo ấy. cho mình xác cái vị trí của ông. Hiểu. Ok ấy, ngon đấy nhỉ. thôi tí về làm nhá. Đi ra chỗ công kia xem là có cái gì nào. Khoe Thế lại. để tôi vác con chim đi, tôi đi farm gỗ, tôi về tôi xây lại cái đấy cho. Cũng được. Nè. Lạy thôi. GPS đây, tôi xin cái đó. Đấy. Có gì chém lấy. Equip rồi. Tôi lấy rồi, tôi lấy một cái này. Tôi phát hiện ra có cái tòa thành bỏ hoang ở đây được phết không ạ? Rồi đấy, ông xem có cái nào ngon thì anh em mình ấy, xong em mình xây bay luôn. Ở đây cần gì, ở trong nhà này mẹ bố của Bay luôn. Này ông chuột đi ra cho tôi đi. Đây, ra lấy rồng. Foundation gỗ là cần Mẹ phải đi bò trên nữa. ở đỉnh núi luôn nhá, có cả sân bay đậu rồng các kiểu. Đợi tí nhá, đi uống nước cái. À đây, nước ngay đây này. Ôi, con rồng của tôi được đấy. Là gì? Mà con này nhá, lúc mình gỡ e ra ấy, lúc mình không cưỡi nữa là nó còn đứng ở trên lưng. Chứ mẹ con chim nó thả mẹ xuống đất. Nắm lúc Con chim nhảy của mẹ mình xuống. mà. Nắm lúc nhảy mẹ xuống nên là nó bị bị cắn. Cay vậy đấy. Violin đây là ấy à? Ở đây bên này cơ mà. Rồi, uống hớp nước cái. Đâu, đi ra chỗ mạnh xem nào. Phiu. Đây có súng này. À từ Đấy. có điểm đỏ. Do nhiều điểm đỏ nha. Cái chỗ này là 378 898 nhá. Đấy, ông vào đây À, ông thấy mấy bo ông đôi. vào lại xem cái đi. Quay lại xem cái quay lại xem cái con Mega nó có, con Giga nó có bị ấy nữa không? Con Giga nó có bị mắc ở đấy nữa không? Tôi có BH chả nhớ. hot mate. Đây tôi nhớ. Nó vẫn ở đấy mà bạn. Nhưng mà nó không mắc đâu. Con Giga bị mắc bạn ạ. Hôm nay Thế á? tôi bị mắc, tôi bảo anh em là bắt nó cho dễ, nhưng mà hôm nay chưa làm được thì anh em mình nghỉ rồi. Tôi nghỉ rồi. Tôi ra tôi xem thử nhá. Chim to vậy mà. Chim tôi to quá, đút không vừa. Ủa sao giật nhỉ? Tại quả nhà này anh em ở thoải mái. Ôi, con Giga nó chạy ra được rồi ông ơi. À không, nó mắc vào đây rồi hay sao ấy? Bác vào không? Nó mắc vào viên đá này sao? Tôi đứng cà khịa nó nhưng mà nó không chạy được. Đấy, thì chắc là nó bị mắc rồi. Đây, nó nhìn thấy tôi nó chạy. Ui nó chạy được ông ơi. Thôi bỏ. Tôi bảo tôi chắc là nó lừa vẫn. cho nó mắc. Ui ở đây Nó có mắc một lúc nó mắc được có mỗi tí. kinh nhỉ? Ở đây Xong có rồi cái tôi thanh bay này ra ác trước nhỉ? mặt nó đuổi luôn. Chắc lúc đấy ông cao quá nó không thèm đuổi ông thôi. Ông chuột lâu thế. Gì? Như nào? Thế tôi xây hẳn một cái to đùng luôn để trên chim luôn ở đây Đấy, nhá. ông thấy không? Đấy, tòa nhà này anh em ở được không? Phải rộng rãi bo đôi Thật mẹ. đéo phải. Chuyển mẹ nhà sang đây đi bạn ạ. Chém ạ. Thế thì chuyển sang đi. Mẹ Đỗ cái đeo gì đậy được. to vãi lìn luôn. Nhưng mà Thế chuyển ra nhưng mà đám ấy này sẽ hơi bị khó. sao? Để rồng ở đâu được nhỉ? Để ở trên nóc ấy hay để dưới này đều Không, được. để đám khủng long ấy. Cắp được thì cho mẹ lên trên nóc rồi này, mấy con đại bàng cho lên nóc cũng được. Con của tôi cắp cho hết lên lóc được mà. Cũng được. Nếu mà được thì để tôi biết đường để tôi sang đấy tôi xây nhà để cho hai con chim vào trực luôn.
Cũng được. Thế này tôi Mà sẽ sợ để- không xây được trong này. Tưởng là không xây được trong này. Ông xây thử biết, xây thử xem. Cũng ngay gần cái chỗ nhà mình mà đi đoạn Cũng rồng gần nó nó. xài Còn rồng nó xài mấy cái là đến. Ten ten. cách có 2.000 mét thì nhanh không ấy. 2.000 mét nhưng mà gần lắm. Xài mấy cái rồng nó xài mấy cái là đến. Hôm nay anh em sẽ đi bắt thằng con Giga nhá. Ok. Bây giờ làm sao để bắt nó phải xây meto chứ? Có súng. Meto. Chắc là ra gõ nó gần chết đi xong rồi. Hello bạn nhá. Ở đây nè. Đấy. Có quả gì nhỉ? GPRS xong đánh dấu với bản đồ luôn. Cho nhà anh em biết đâu. Cắt đứt nhanh hết nhỉ. Tôi có cái Behemoth Gate này. Cổng à? Cổng Behemoth. Mình toàn dùng con bay, có khi là mình ra. Uầy, bạn ơi, dưới này đẹp lắm. Đấy. Uầy, Chỗ này giống như kiểu cái sân bay ấy nhỉ? Đấy. Đấy. Đáp cánh. Ý giời. Uầy, bạn ơi, đẹp nhờ. Đẹp nhờ. Hợp lý, hợp lý. Được trên đấy, nóc chỗ này cho rồng ngắm cảnh được đấy bạn. Hợp lý vậy đấy này. Ở chỗ này cho khủng long của mình xuống đây này, xong rồi mình lên trên kia mình ở. Hợp lý mẹ luôn. Đấy, Khu sinh thái mẹ luôn. thiên thời địa lợi nhân hòa luôn. Đấy, ví dụ như con rồng băng của tôi là phải ở dưới nước đúng không? Đấy, nó đứng ở đây này, đấy, chẳng hạn. Đi, bắt Giga đi. Xong rồi là kiếm dòng Con lửa, Giga dòng tiếp đây cái là thứ. bao nhiêu nhỉ? Con Giga đấy 2565 ông ơi. À 1565. Từ từ, để tôi M này, P này, Đâu để tôi lên tôi xem. 3488 346886 Ông chấm vào đi, ông chấm ở trên đường Bảo Sơn rồi đấy. 346 886. Ở đây á, cái thành này đây á. Được ấy nhở. Nhìn trông hơi bị oanh tráng ở trong đấy được. Thiên đường. Đấy, để ở thiên đường. Thiên đường tiếng Anh là gì nhỉ? Heaven. Heaven. Paradise. Heaven à? Paradise là khu nghỉ dưỡng. Heaven à? Heaven đấy các bạn. Đúng rồi, Heaven. Ờ, Được ấy ở chỗ này được ấy bạn. ngon đấy. GPRS gửi 66890 gửi 8730. Không biết ngày xưa ở gần nhà mình có thằng Sang bảo tìm cách đăng ký GPRS đi, nếu biết đăng ký GPRS gửi 8730. Xong rồi nó gửi về cho cái cách để đăng ký ấy. Thế là lại mất thêm 10.000 đăng ký Mi 10 nữa. Thế là tổng mất 25.000 để đăng ký Mi 10. Anh em tự nhiên im thế. Xây được ông ơi, xây được. Sáng này có sáng xanh ở trên này không ạ? Con Ui, Giga được lại đấy. bị kẹt rồi không ạ? Bay này ngon đấy ông ơi. Chấm nhá, chấm vào đây là new bay nhá. Chấm đi. Cho con này stamina, con này còn thật nhiều stamina mà. Tôi đang cộng max stamina đây. Ôi ông ơi, anh em ơi, ra đây đây, con Giga nó bị À, kẹt con rồi. của ông thì cộng đam trước đi. Cộng đam trước Sao? nó trên nó nhanh. Hôm nay tôi cũng phải cộng đam trước trên nhanh lắm. 3779. Cộng lên khoảng 400-500 đam là trên nhanh lắm. 7. Xuống đập con Giga à, hay như nào? Bây giờ anh em ra bắt Giga đã, Giga bị kẹt rồi. Lag kẹt rồi. New. Thế ra đây trước nhá. new bay để cái gì nhỉ? Để là Đây chỗ tôi đang quay về này. Nó bị kẹt ở dưới đỉnh rồi, anh em lấy súng với cả lấy súng lông lách đi. Có súng rồi. Castle đúng rồi. Phải để là Castle nghe nó mới oách. Nó đâu? Ông cứ đợi tôi tí rồi quay lại rồi lấy rồng rồi quay lại đã. Mà con đấy không cần rồng đâu, cưỡi con chim cho nó gọn nhẹ, có gì còn chạy. Không cần rồng rồi đánh nhau chết uổng lắm. Đây rồi, đấy, chấm Castle vào là được. Bè nào? Ông Izuki đâu rồi?
Sao ông không chat TikTok à? Có. Tiếng ông nhỏ đây. Bảo gì? Stamina. Sao tăng được có tí nhỉ? Mấy cái gì? Đại bàng ấy. Là mấy cái yên được con đại bàng đấy. Yên à? Ông sao ông lấy rồng mà cưỡi? Anh thế. Cái dòng chết của ông Nhà mình nhiều dòng lắm, bố đời lắm, ông cứ thích lấy con nào ông lấy không? lại chết rồi. Để sao? Ui rồi sợ gì? Chết rồi bắt con khác. Rồi ông cứ phải xoắn nhỉ? Dòng hôm nay Lấy rồng tôi cưỡi. với cả Hôm nay có con chuột đây này. Cứ cưỡi con đại bàng con chuột, ông chuột đây này. Lo gì ông bây giờ ông cưỡi rồng thôi. hôm nay Đi tôi sẽ không với được cả- nha. Hôm nay tôi với cả ông Cưỡi đây. Mạnh với cả Bảo vào bắt rồng dễ lắm không? Nào tôi ông kia có ra đây ấy không? Ông kia có Có ra ông đây ơi, đi. có ông ơi. Chạy về đi. Đây tôi đang về đây không? Ở đây đợi ông kia tí. Bắn được nè, nó chả làm gì mình cả. Nó gầm gầm Lúc thôi. lách đã. Thế thì súng lung lách lấy ở đâu đấy? Về còn phải lấy súng lung lách đâu. Ui, tôi bắn được có 5 mấy đam này, bao giờ nó mới chết không? Thế thì phải 4 5 thằng Thì bắn. mới nhiều người phải bắn. Đã bắn đi, tôi đang bắn dần rồi. Có khi bắn cả cung nữa nhỉ? Bắn cả nó nữa này. Ông cẩn thận tôi chỉnh nó lại bắn ngất mẽ trước từ phía anh em đến thì chưng hửng. Đây dòng tôi về bây rồi. Ui, bắn nỏ ngon hơn. Bắn nỏ 70 đam lận. Không, như cơ bản là bắn súng mắc ấy thì nó ngủ nhanh hơn, ông hiểu không? Đúng Cái rồi, vấn cái đề súng nó là đấy là cho nó súng- ngủ. Cái này tôi lấy súng lung lách phát. Đấy, súng tôi chế một cái trong Trời nhà rồi. ơi, dòng bo đoi về rồi đây. Đấy, tôi chế một cái súng ở trong nhà đây. Dòng này. Thế à? Rồi, thế thì bắn. Cứ bắn nó vậy. Cứ bắn nó hết cái tên ngủ gì á, xong rồi nào. Bắn đến cái... Này. Long leg grip này. Nhìn ngầu thực sự luôn này. Đứng ở trên lưng rồng bắn xuống. Ý giời. Ô, thế cái cánh là học ở đâu ấy nhở? Cái cánh thiếu Ui. cái đá xanh. Ừ. Nó phải có cái đá Ui, xanh. cái gì đấy? Dòng kêu mà. Naco à? Naco mà lại thiếu à? Cô mang con Chikia đi farm không? Thôi kệ mẹ đi, anh em mình cứ bắn hết cái chỗ này để tính. Tôi còn chưa có, bây giờ tôi phải... Ông có súng chưa? Tôi có súng rồi. Đấy, thì lấy đạn lông lách đi, rồi ra anh em bắn. 26 viên đạn long lách đủ không? Đây tôi chia cho ông một ít nữa. Ô, tôi bấm Z là... Tôi bấm Z là mấy con rồng nói Nó này. quay đi méo thèm nhìn. Rồi đi nhanh lên ông ơi. Đi ông ơi. Đi ra cái chỗ kia để. Con rồng của tôi bay nhanh cực. Rồng bay thật nhanh. Đây Giga đây, 15, 25 này. Tôi đang đứng ở đây này, cứ bay ra đây được. Ô, chào bạn Bảo nhá. Đã bắn đi bạn. Tôi bắn sắp hết đạn mẹ rồi. Mà nó vẫn chưa thấy nó ngủ. Đừng Còn đừng phải gần bắn. vào, sao mà sợ đấy. Đây anh em đang xuống bắn rồi đây. Nó có ra được đâu, nó kẹt mẹ đấy rồi. Nó nhìn tôi bất lực với đấy. Ơi, lui lại tí. Đây ông, tôi đứng đây tôi bắn được vào đầu nó rồi mà. Của nó ở đâu vậy? Nó chỗ con Giga đấy. 15, 65 bạn ông ơi. Đấy, chỗ tôi đang đứng này. Con này giống Win94 bảo nhỉ? Ờ. Nhưng mà Win94 là nạp đạn nhiều viên, con này nạp ít viên. Con này nó khinh mình, nó quay đầu đi rồi này. Nó cũng có cái dòng đấy. Nó không cam Dòng tâm súng săn đâu, đấy đúng bạn. Kiểu dòng súng săn đấy. Đúng rồi. Kiểu là nó không quan tâm ấy. Cũng kiểu nạp bằng ấy. Kiểu dòng đấy thôi chứ còn không phải. Chứ game này làm gì nó dùng ấy đâu. Kiểu dòng súng săn đấy. Ở đây ở mặt con này. Bao giờ mày mới ngất đây? Bắn này đến bao giờ mới ngất. Tưởng nhà còn một con tanh nữa, còn mà con rồng tanh nữa mà cho ông cưỡi được. Dòng tanh là ông là của ông Bảo đấy. Ở đây nếu cái cưỡi được Thì sao? ông cho ông ấy cưỡi con đấy đi. Con đấy trâu vậy đấy, con đấy 11.000 13.000 máu Con rồi. đấy khỏe lắm. Con đấy 13.000 máu mẹ. Con đấy tôi trên khỏe mà. Chiều Con ông đấy nghỉ tôi 4.000 còn đi máu chôn nha. trên thêm tí nữa, trên thêm mấy cấp Dạ. nữa.
Nên mười mấy nghìn máu, 11.000. Thế thì ông Izu có mà thả nó ở giữa đấy nó cũng không chết được. Nhưng mà nó đéo đánh được bọn khác, bọn hội đồng thì vẫn chết. Ông đâu cẩn thận hết tôi bắn ông đấy. Con đại bàng của bạn là nó có cả đam hay là nó gặp được. Ôi, nó nhìn tôi. Nhìn thì làm gì bạn? Mày đâu nhá. Con này level cấp 48 cơ không ạ? 48 ngon mà. Ôi, nó sắp ngủ rồi. Ôi, đi về sẽ bỏ mẹ rồi, có cái con mặt lìn người đã. Chạy. Ui nó đánh con này đấy bạn. Nó đánh Giga đấy. Thôi nó ra nó đánh Ui. mình, anh em lừa cho nó đi ra chỗ khác là được. Đây tôi lừa cho. Chuột trong trước tôi lừa nó đi ra chỗ khác đi. Nó thành cục đá rồi, nó thành cục đá rồi. Nó lại tan ra rồi. Nó thành cục đá. Ui, nó lấy đá quăng. Chạy. Ui, nó lấy đá nó Chạy. quăng. Con kia sắp ngủ rồi. Con kia sắp ngủ rồi không ạ? Ở đây để tôi lấy con rồng tôi bay lại. Con golem nó bị mình cứ đi xa ra là được. golem nó kẹt mà. Golem nó bị kẹt mà. Nó không đi được đâu. Giga sắp ngủ rồi, tôi vừa soi là Tôi còn 28 nghìn 23. đến 30 mấy nghìn mà. Tôi còn 23 viên nữa để tôi bắn tiếp. Bây giờ bắn có mặt nhòe. Còn 25 viên nữa. Nó còn ngáp ngủ kìa. Ừ đấy. Buồn ngủ lắm rồi. Ngủ đi em ơi. Con rồng của Bảo kêu cứ tưởng là ấy cơ. Nãy giờ nó cứ kêu tôi cứ tưởng được cái gì mẹ. Cái con này của con của tôi cũng lại kêu này. Đấy, ngon. Thế có xử luôn con golem không? Đừng đến gần nhé, đừng đến gần con golem nói đấy. Đây cho nó đi ra đây với mình này. Đây đi ra đây em ơi. Không được, nó kẹt ở đấy mà. Nó hết kẹt rồi. Ui, nó để đá quăng. Ai ui mẹ nó ném. Vãi cả 200 máu, mẹ đau vãi cả cứt. Lại thế hay là tên mẹ nó luôn nhỉ? À đây là đi ra rồi kìa. Nhưng mà con Giga đang mắc vào đá, nhớ đâu nó tỉnh dậy nó mắc vào đá hay sao? Nó lại thành hòn đá rồi. Cứ đi xa là nó thành hòn đá rồi. Để tôi vậy. Mẹ cái loại này mà đáp vào người là chết mẹ luôn đấy, đùa. Ở đấy, nó lên rồi kìa. À nó đi ra được rồi anh em ơi. Ai quăng đau đấy. Cho nó ra đây. Bảo dẫn nó ra đi. Đây. Ông dẫn nó ra xa ra. Tôi có thịt được luôn nó không? Đây, ông đi du cây con này, ông đi du cứ cây con đấy đi. À hình như là anh em phải bắt con cừu, phải hiến tế con cừu thì con Giga là mới đi theo mình. Là sao? Con đấy như nó chén thịt cừu ấy phải. Ai nó đáp. Thế để tôi đi bắt cừu. Ở nhà mình có cái con cừu đấy. Không chạy về mà xem, nhà con cừu đấy. Ok. Để tôi ra tôi tra wiki xem là nó có phải là phải cần con cừu không. How to tame cừu, ở đâu how to tame Giga. Để đến wiki xem bên ngay. Đây ở nhà còn có con tăng dragon đây này. Con đầu một tím tím ấy. Bắt con cừu ở giết nó à? Bắt con cừu giết nó thôi. Thế thì để Thế tôi thịt cừu thì thịt kia thì khác gì nhau? Thế thì để tôi lấy con này không ạ? Thế để tôi lấy con chim. Con chim thiện chiến. Ui, đánh nó được có 40 đam ạ, vách cả đai. Con chim của tôi đánh còn được con 5 mấy đam ấy. Ui, chạy. Hay tôi cóp con cừu ra đây nhá. Thì quắp con cừu ra đây giết nó thì cũng thế, khác gì đâu. Giga Ăn đi cho nó hồi máu này em ơi. Ui, lại thêm con nữa, vách cả đái. Ở đấy nhiều golem lắm bảo. Rồi nó biến thành ấy rồi. Nó biến thành đá rồi. Bảo ơi, Thôi, để nó ở ngoài này mang được. con cừu ra, bạn hiền bạn này nó này. Để tôi đi xem có con cừu tôi đây cóp. rồi, ra đây rồi. Đấy, hai con nó thành hòn đá rồi. Ở xa tầm này là ok đấy. Đây bạn đây con cừu đây nhưng mà giết kiểu gì đấy? Ok. Thả nó xuống đây nhá, xong giết nhá. Lấy súng nhá. Cái con cừu đấy nó có nhiều thịt lắm ấy, mỗi lần chặt nó được một thịt nên nó nặng lắm. Thế bạn mổ chết mẹ nó đi. Con cừu này. Mổ đi. Đấy. Chết rồi. Lấy cái gì lấy thịt đấy? Lấy cuốc chim hay lấy cuốc thường? Cái nào chả được. Rau mút.
Chuẩn. Ui. Cái gì đấy? Ui con Giga ra rồi, tỉnh con rồi. Giga dậy rồi. Nhìn thẻ Nó vãi lại luôn tỉnh rồi. rồi á? Ừ. Nhìn thẻ vãi luôn Lấy Giga. giờ không tỉnh à? Vãi luôn con Giga nó cạp tôi đi. Ôi, nó giết con chém của tôi rồi. Chạy đi. Để Giết rồi con chém của tôi. Như cứt vậy. Phải gọi nó về. Chết rồi, con rồng của bà cũng chết rồi sao? Chết rồi bảo ơi, con rồng của bạn. Tôi ra ngay, lấy tạm con rồng của ấy. Lấy con chim thì cũng được. Sao tôi lại spawn à đây sao tôi lại spawn ở nhà mình rồi? Chết. Tôi câu vậy. Tele ra bạn, tele ra. Tele được mà. Bấm map đúng không? Không, bấm vào cái giường mà ạ. Phát travel, phát travel. Rồi. Hello anh em. Chào anh em. Ôi mẹ toàn quá. Các bạn thấy con chim tôi chết chưa đúng không? Chưa thấy tên nó. Đâu rồi? Rồng chém, chém rồng chém. Con rồng chém bay nhanh nên là phải ra cứu. Con chim ra ngoài. Tôi gọi nó ra nhưng không ra bạn ạ. Con chim của bạn Thế đi. à? Ừ. Nó thịt luôn con chim của bạn rồi. Chim ơi, đâu mẹ, con Titan đấy. Tôi gọi ra nhưng mà nó không ra bạn ạ. Mất chim rồi. Chán thế nhở, mất cả con rồng rồi. Mất vừa rồng vừa mất chim bạn ạ. Mà cuối con cùng đây nó thịt hết à? Ừ thì thế con rồi. chim xịn thế. À, chim của tôi. Bây giờ thì tôi mất em ấy thật rồi. Tôi gọi nó ra nhưng mà nó đéo ra bạn ạ, nó cứ đánh ở đấy Bởi vì thôi. nó hiếu chiến ấy bạn, nó đánh nhau. Lúc mà nó đánh nhau thì nó hiếu chiến lắm bạn. Làm nào rồi nhỉ? Hoàng Đấy, đi. anh em có biết cách chế con đấy nó ăn cái gì không nhỉ? Đậu xanh. Kéo để ý về, đừng ai ngờ đâu nó tỉnh nhanh thế. Mà bố nó. Hoàng rồi. Mải dụ cái con golem kia mẹ đéo loát được Thế xếp. là phải ấy. Ai ôi mẹ nó cắn một phát. Bây giờ làm sao để trả thù con Giga đấy nhở? Tôi đéo tên nó, tôi giết nó đây. Ông thầm à? Con ca này nó khỏe vãi đái, nó mới giết được đại bảng đó ông. Bây giờ kiếm đâu ra con đấy mà ấy đấy. Nó sao để con rồng nó thảo kinh ấy. À bọn này nó cho ấy vào không ạ? Nó tán bằng thịt đùi với cả nó cho gì nhỉ? Nó cho cái Ai ôi, gọi là cái narcotic vào luôn. Phải cho vào trên thịt đùi thì ấy mà, thịt đùi thì Không thiếu, giết khủng long to là được. thịt đùi thì nhiều mà. Rồi. Giết rồng nhiều thịt đùi lắm. Rồi ok, tóm lại là thịt đùi là được. Cần thiết nó cho mày ăn hẳn thịt kill. Bây giờ lại Có đầy thêm thịt kill phải này. chế lại không ạ? Cổ vãi Chế thêm lìn. ấy. Chết Mất 3 con con chim. rồi à? mất mẹ con rồng. Ta thấy con cừu nó còn ở đấy nữa chứ. Con rồng 8 mấy mà chết á? Vãi cả lìn vậy. Nó cắn một phát chết con rồng luôn ấy, con chim nó cắn. Rồng có 2.000 lâu máu thì chứ cho con rồng chết. nó cắn một phát chết luôn. Rồng Vãi có đái. 2.000 máu thì. May mà tôi lại không ở đấy. Con rồng của ông đâu? Đây, rồng tôi vẫn vứt nhà. Tôi có dùng Đây, con rồng tôi đi đang- đâu. Ông Izu dùng kiểu gì mà con rồng này hết máu nhanh thế? Tôi phải ngồi cho nó ăn đi. Không có cho nó đi đánh nhau đấy. Nó còn 7.000 máu, nó còn có 5.000 máu này. Cũng may là không mang con chim đi, không tiếc con chim hơn. Tiếc con chim hơn con rồng. Ông ép lên đấy, ông thấy nó ít máu thì ông cho nó ăn thịt nhá. Vãi cả trường, mẹ nó đâm một phát trên con rồng luôn. Rồng và lấy phế vãi lìn. Không phải đâu, do con Không, nó đớp nhiều mà. Do con rồng này level ấy nhá. Con đấy level 3 mấy nó khỏe lắm, 5 mấy ấy, lúc mà tôi chạy ra chân cho tôi xem ấy, mẹ nó khỏe lắm. Đấy. Máu con đấy thấp lắm ấy. Tôi dụ nó Ông rơi thấy xuống máu dưới thấp rồi. thì ông cho nó ăn nhá. Tôi dụ nó xuống Con rồng ấy dưới cứ rồi. máu thấp cho ăn là được nhiều máu lắm. Dụ xuống dưới á? Ừ, nó rơi xuống dưới thì sao ấy. Ôi cái đệt. Để đi rơi xuống dưới thì nó không bị mắc đâu, nó phải mắc vào cái con to kia. Không, nó ra nó cạp tôi. Tôi dụ ra để tôi xuống tôi lấy đồ. Chạy đến đâu rồi? Chẳng biết đâu rồi.
Ngoài thế thì ông Đông với cả ông Bảo giữ con chim lại đi để đẻ lứa trứng sau thì mình có con chim level cao với cả là nó xịn hơn ấy. Ở đây này, nó đây này. Đâu? Ở dưới à? Nó đây. Thế để tôi đi lấy đồ phát. Con này khó mà dụ nó lắm. Giga nó khôn nhất bản đồ đường gì nữa. Đâu nó đâu? Đây, nó đây này. Nghe mất chim rồi cứ thế nào? Không phải mất chim mà nó mất Tôi rồng. công nhận là tôi mất chim không? Ông mất chim thật. Xót xa thật. Cẩn thận nhảy xuống và đít vào bên kia. Nó lại quay lưng lại nó đớp cho một miếng. Kìa kìa, lang thang trên đầu kìa. Lại chọc chó nó đớp nó chết rồi. Ông đớp phát sao chết được con này của tôi. Mất chim rồi. Chim tôi 10k máu mà. Đớp phát 400 sao chết được. Tôi cà khịa nó này. Khạc được 3 khạc thì hết thể lực. Hết rồi bạn này. Hết sạch rồi. Nó nằm gọi từng con một đậu ấy. thứ mất dậy. Ui, chỗ này rộng thoáng nhưng mà nóng quá. Tôi đang Wow. thấy Con Giga kinh thế. Tôi thấy nó chảy máu rồi đấy. Có khi là nó cũng ngà ngà đấy. Nó mất nhiều máu rồi nhưng mà để cho nó ngủ cơ. Ôi, đẹp vậy luôn. Nhưng mà nó bị cắn thì mình cứ bị vết thương sâu ấy, cho nên nó cắn phát thứ hai lại càng đau. Ủa, chui mẹ đầu vào kia rồi. ông xem nó bị mắc chưa? Trời, nó mới là Giga. Để tôi thử xem. Đéo, Không mắc đâu đéo ông phải. ơi. Nó lừa thôi. Thôi bỏ đi. Biết Giga nó ở đây là được rồi. Con này nó không chết được đâu. Nó chả đi đâu được đâu. Thôi để Anh em mình hẹn khi nào khỏe quay lại sau vậy. Thôi, đi tìm rồng mới vậy. tôi đi tìm rồng ấy, để tôi đi tìm cho. À, Ông đỡ bị giật. cái gì nhỉ? Ở trong cây hang ấy có con rồng này đấy không? Trong cái hang lửa đấy có con rồng lửa đấy. Rồng lửa trong đấy đấy, vào đây lấy trứng rồng lửa Đi đấy. tìm rồng lửa đi. Ông vào trong đấy xong rồi ông cũng kéo bọn tôi từ ngoài vào thôi. Bây giờ gì nhỉ? Bây giờ các ông bây giờ tôi sang bên chỗ bay kia nhá, xong rồi tôi xây cái nhà để tôi xây nhà đấy để mấy anh em vác chim sang đấy nhá. Vác chim Nhưng sang mà đấy bây giờ vào cấy nhá. vào khang rồng là sẽ bị kéo vào. Ừ. Thôi bây giờ thì- đi cùng nhau đi, thế bây giờ tốt nhất là đi gần nhau. Thì nó sẽ đỡ nhưng mà bị- tôi không có chim thì tôi phải đi tìm chim thì các ông phải ấy để hỗ Tưởng trợ nhà tôi để tưởng tôi nhà có còn chim con đã. mà, tưởng nhà còn con. Con đấy yếu lắm, con đấy cắn nó chết à, con rồng cắn là chết đấy. Con chém chim đấy, à đâu con chim chém đấy yếu lắm. Bây giờ tôi xây kết Ôi, tôi mẹ đang định ra giết săn 2 con khủng long để trông chuột lại ra giết lần nữa rồi. tôi ra gì? chỗ kết tổ. Con này săn làm gì? Ê, tôi ra chỗ kia xong rồi tôi ấy nhá. Tôi ra chỗ Thịt kia đùi tôi này. xây ấy, tôi ra chỗ kia tôi xây Đây, thịt đùi. tôi xây cái để anh em mình gọi là được, gì được, nhỉ? được, Gọi được. là lai tạo nhá. Ok bạn. Này nhà này. Cà khịa này. Con chim này level 43 thì chắc là chịu khó đi luyện tí thì cũng được. Cộng đam Nếu lên mà- luyện tí thì cũng nhanh mà. Nếu mà các ông đẻ nó ra thì con chim nó khỏe hơn. Thì ví dụ nó được tăng cái chỉ số gấp mấy lần lên ý. Đấy thì tôi nghĩ là các ông nên làm thế, ví dụ như là bây giờ Có, nhá, đẻ được lứa phải đầu lai xong chứ, rồi là có xong nó lai, lại có đẻ lai, các có cái lai. lứa đấy. Lai các Sao cái mày lứa sao đấy. vẫn chân chuồng này không mặc đồ à? Đâu nhỉ? Để chế cho bộ đồ mà mặc khổ bạch cứt ra. Mất cả chì lẫn chài. Đấy nhá, ông Izuki Nhục nhá. vãi trong cứt, cái- đã đéo bắt được nó thì lại còn Mất luôn cả chim. thật mẹ, mất luôn cả chim, Mất mất luôn luôn cả cả rồng, rồng. vãi cả đái.
Đúng là cho cắn áo rách. Nhưng mà ông Izuki này mẹ sợ đéo vào được chỗ hang rồng. Tôi xem là còn cái gì để chế cho ông cái bộ đồ. Cái áo này, mũ này. Tôi thử phi ra hang rồng rồi này. Ông tự phi ra đi. Đây. Ông ơi có cần phải cho nó vào foundation hay chỉ cần cho nó vào một cái ấy là được? Foundation. Có foundation thì Phải mới cho nó xây được. vào một cái chuồng giống foundation mới được à? Ừ. Ok, thế để tôi xây này. Full gỗ nhá. Ừ, phun gỗ đi. Hay là làm bằng đá cho đẹp? Gỗ đi, gỗ đi. Gỗ cho nó rẻ. Ok, gỗ cho rẻ nhá. Đá thì nó nặng. Ông kia nói nhỏ tôi chả nghe rõ ông nói cái gì luôn á. Ông Izu nói nhỏ lắm. Tí game cũ he. Ừ, thì chắc lên tiếp vậy, chơi cho nó xong. Đây này, có ấy trên đây này. Có đồ cho ông mặc ấy, ông vào cái service. Mà chả biết là bao giờ mi ấy được. Còn đấy làm gì có end đâu. Ui, quá cái em rồng em mới chạy linh tinh. Cái hang rồng là tọa độ bao nhiêu nhỉ? Hai mấy nhỉ? Cái Rồng ránh ấy. Tôi chết mẹ rồi. Ê, tôi bị cái tôi xây cái tôi xây cái ấy lên nhá, thế là tôi nhảy vào cái foundation đấy nên là cái foundation đấy nó đẩy tôi bay lên trời, tôi rơi từ chết đi. Ui, vừa đến hai con rồng nó bay dựa như cơ. Hết thêm con đại bàng thì cần cho nó ăn. Thế bây giờ tôi lại cần một con để đi sang Đại đấy. bàng cho ăn thịt. Đại bàng cho ăn thịt tôi không? Uầy, thế tính ra là tôi mất cũng hơi tôi mất cũng kiểu gọi là gì nhỉ? Tôi mất cũng hơi gọi là nhiều đấy, tôi mất cả con pet của Đấy, trường, cái con địt mẹ. Patea xịn nhất, bây giờ tôi mất con chim xịn nhất. Cứ vào đấy là nó giật mẹ về chỗ ấy, đéo cho ra. Thôi. Chết rồi, mất Patea, bây giờ không có con nào ngoài con rồng có thể bay sang đấy được nữa. Bạn lấy lại cái yên của con chim chưa? Chưa bạn ơi. Lấy lại cái yên của con chim đi. Về bay tạm con này cũng được này, mà đi lại cho nó tiện. Đây tôi có con Agen này bạn. Ừ. Đây tôi có Ông lấy con lại đi, Agen chim cả chém đi này. farm ít ấy đi. Bật cái con này lên, kể mà cóp được con này theo này. Cóp được con này theo này ngon. Cóp được con này theo nó búp đam cho mình. Ý, nó gồng. Ý giời. Nhưng mình đang cần tem chứ mình không cần búp đâu. Để tôi ra chỗ Giga tôi xem là chỗ con chim tôi chết ở đâu. Juti Runner hộp chuột. Đấy. Trời ơi. Kinh chưa? Con này chạy nhanh phết nhá. Hình như là mình hôm nay mình quét như thế thì tí nữa mình vào là trứng rồng mình được ấy đấy. Mình quét như thế thì tí nữa vào trứng rồng là mình ấy đấy bạn. Nhưng mà cơ bản là giờ tôi đéo vào được bạn ạ. Trứng rồng mà nó level cao hơn đấy. Phải có ông Đông đi cùng cơ, không lốt được đâu. Con này được cái máu trâu vậy đây. Máu 14.000 này. Chim tôi chết ở đâu ấy nhở? Kiếm được con đực về nữa cho nó chịch nhau. Cho ra mấy loại Juti nó bố đời. Đang chế đấy ông ạ. Mẹ. Đã mất cả ấy nữa chứ, mất cả đạn nữa chứ. Ông ơi ông Mất bao nhiêu mất đạn? hết rồi ông ạ. Ông ơi con chim của tôi không thấy yên đâu. Tìm kỹ Cái vào. túi ở gần đấy ấy. Tìm kỹ vào. Có tôi vào rồi nhưng không còn yên. Đấy thì chắc là trong người con Gigan mẹ rồi. Vàng rồi thôi. Bởi vì nó ăn thịt con của tôi luôn mà. Đấy, khả năng cao là ra đi tìm được Đẹp trai thì mới có nhiều đứa Ôi yêu. người ơi, xa nhau từ đây rồi. Thôi. Biết làm nào được. Đây, thế thì các bạn tí nữa tôi chỉ cần mượn chim của Bảo với chim của ông Mạnh này live với nhau là ngon mà. Nhưng mà chim tôi nó lại chỉ thích bướm thôi, chứ nó lại không. Con Lét của Bảo là à? bướm hay là con của Bảo là Con của tôi là chim. được hay là cái? Con của tôi là Ồ, chim. Thế có mỗi con. Thế thì có mỗi con của tôi với con của Bảo là ấy được à? Con của ông ấy là gì? Của tôi là
của tôi là female. Của Mạnh là gì? Cũng female. Ừ, thế thì kết được đây đây, trái tim đây đây. Female thì còn gì nữa. Female thì thấy Chơi được mà, cứ yên tâm. đấy, cái đấy. Cho. Cái Tôi đã mà. bảo là cứ cho vào là khắc Chơi trịch được. được mà, ông cứ yên tâm. Trịch được nào, trịch đi. Cho vào Đấy. đi, cho vào đi. Cho đạp Bây giờ máy tôi à? đang xây, tôi Nào. đang đi xây, đợi tôi tí. Chổng đít lên, Đi ông xây cho nó nào chổng mà. đít lên. Nào, Phải nằm xuống. đây. Cái phải nằm dưới, cái này nằm trên này đéo nào. Nào. Chim nó khác không? Mẹ chim, cái nằm dưới. Chim nó có phải người đéo đâu. Ok. Bây giờ nhá, bây giờ tôi bày kế cho các ông. Nào luộc thịt ở đây đây. Các ông lên, các ông search mạng ấy. Các ông lên các ông search mạng là chim trịch cái làm dưới hay là đực làm dưới. Đây là đại bàng. Kiếm được con đực rồi về trịch nhau à? Không, nhà tôi có hết rồi, con đực có cái rồi. Đã thế lại còn là một đực hai cái nữa chứ. Game này có vẻ ít người xem. Thì anh em không có vẻ không khoái lắm, nhưng mà chính anh em yêu cầu tôi chơi con này mà. Thế con tanh của tôi đâu nhỉ? Bên ngoài đúng không? Không biết. Đây rồi, con tanh đây rồi. Ông nào đi farm ít ấy đi. Con này nó gồng liên tục là mình cũng được tăng nhiều đam vậy này. Tôi đang xây cái để cho mấy con chim về đây. Mấy con chim về, mấy con rồng về, cho cả rồng cả chim vào đấy được ấy, tôi đang định xây cái đấy. Theo tôi con rồng của tôi bên đấy thì tôi ướm con rồng vào là biết mà, nhưng mà hai con rồng to lắm. Xây phải xây 2 ô mất. Cho nó sang cái nhà kia kìa. Thế liệu nó có trịch được luôn không? Đây này, nhưng mà tôi sợ là phải có cái foundation thì chúng nó mới trịch được ấy. Cho foundation lên. Đấy tôi đang xây foundation đây. Bay từ xa cắm cái phập. Lấy trứng rồng trước đi, ấp trứng rồng, trong lúc ấp trứng rồng thì mình cho nó chơi trịch nhau. Ấp trứng rồng xong rồi nó còn lớn nữa cơ. Nhưng mà tôi không có chim thì tôi mang con chim này đi thì bọn rồng nó khạc cả tôi chết đấy. Thì ông ở ngoài thôi, tôi đánh là được mà. Tôi với Mạnh đánh là được, hai người đánh là được. Ông chỉ cần đánh đứng, ông đứng cho nó đỡ bị giật hình là được. Tôi đi với bạn mà đã giật thì tôi với bạn toàn thơm nhau chứ có gì đâu. Thì bạn ở Không nhà phải thì bạn con cũng bị ông. kéo hình ra ấy. Tốt nhất là bạn có chim để bạn có thể di chuyển được, không bị rồng nó đánh, hiểu không? Không bạn đứng một Mà mình đang nó đứng bị. như này tôi còn bị kéo tới đấy ấy. Thì nếu mà bạn không có chim thì bạn sẽ bị rồng đánh. Ok thế đợi tôi tí để tôi lấy đồ đã xong rồi tôi về. Không thì bạn cứ cưỡi con rồng cũng được, giữ con rồng con trâu, lấy con rồng tanh của tôi và cưỡi con rồng tanh nó đỡ bị đánh. Chủ yếu là bảo vệ bạn đỡ bị đánh, đỡ bị chết thôi chứ còn. Nhưng mà nếu mà tôi lấy con rồng nhỡ đâu mà nó thấy con. Ôi nhưng mà tôi lại mất nguyên bộ kia rồi, tôi mất nguyên bộ kia và vụng con kia rồi. Anh... Vậy ông bảo ông đi săn một ít khủng long lấy lông đi. Để con Lông à? Không có thì thịt cái con Izu kia được. Con đấy nhiều lông nhất ở đây luôn. Nè, con Izu tôi dẫn bao nhiêu lâu mới về đến nhà mà ông cơ thịt. Nó thỉnh thoảng là cứ gào lên như con điên vậy. Nào về nhá. Không phải ai để cái áo thun ấy. Thôi đậu con xanh chim đâu rồi? Chim ơi. Chim ơi. Ui. Ui. Ơ kìa. Ơ kìa. Chết rồi, xong. Sao đây bạn? Tự nhiên tôi bị bọn này nó đánh. Ôi may quá, chim bảo vệ mình. Bọn này nó đánh tôi bật mẹ xuống dưới luôn ạ. Xuống đi. Bọn sói này nó đạp phát mình bay mẹ xuống dưới đất luôn. Khốn nạn nhỉ. Bây giờ tôi phải vừa bay chim vừa đợi con, tôi vừa bay rồng vừa đợi con chim. Có con chicken nó chicken sừng cong ấy. Cảnh ở đây đẹp nhỉ.
Vừa có núi có rừng mà vừa lại có sông có biển. À đâu, có sông có hồ. Đây, Yuki đây. Yuti đây. Có khi tôi cưỡi con rồng của Bảo ấy, con rồng của Bảo trâu. Chứ còn Nó bạn sẽ không chết chết rồi. đâu mà. Cưỡi cho đỡ ở chết thì nó đánh con rồng nó không chết được. Hết mẹ cả ấy ở nhà rồi. Nè, đang cưỡi rồng sướng. Con rồng đang đẹp nữa. Hai con rồng đều màu xanh. Ông Izuki ông đi chạy chặt ít gỗ đi ông ơi. Nhà thiếu gỗ lắm. Có cái con quỳ. Vậy thì tôi đang set up cái này cho nó làm cái. Có gì vác con nào đi vào. Chủ yếu là mình đi chặt đấy chứ. Con Chike thì nó ra tháp nhiều hơn. Nếu mà gỗ thì farm con Chike nó ra tháp nhiều. Lấy con đấy ấy, lấy con Anki xem nào. Anki nó cũng là gai, nó cũng ra tháp mà. Thế thì lấy Stego nhá. Stego ra. Stego về ra nhà gỗ. cắp nhá. Anh chế cho cái con đại bạc. Anh ấy. 650. Ôi chết rồi, tôi bay nhanh quá tôi bỏ con chim lại rồi. Chim ơi. Ơi. Yên đại bàng á. Đấy đợi tôi tí. Đây, đang lấy đồ. Con chim đâu rồi, chim ơi. Hai với Fever. Đấy, đây rồi, đây rồi. Vẫn thiếu chi tin à? Chết rồi, con rồng hết thể lực rơi xuống dưới đất rồi. Này ông ơi. Đây, lông này. 300 lông ở đây. Ok, để Spam tôi chế 400 bộ ấy. vào. Thiếu. Không vác được nữa. Thêm mà là đứng mẹ luôn đây. Bởi vì một cái lông là 100 lông là 100 cân rồi mà, một lông là 1 cân. Mẹ nó còn phải cõng cả tôi nữa chứ. Bọc nó kiểu gì? Đúng rồi, cõng bảo ăn hại nữa thì nó Đi. mới nặng như thế. Bọc nó kiểu gì hả mày? Tôi ăn hại nhưng mà mẹ Ông cứ đi farm gỗ đi. Lấy gỗ đi. chim của tôi không ăn hại Tôi bạn ạ. Gì đấy? Chim Tôi tôi hữu đang ích với mang Lin con này luôn. tôi đi farm Beto tí. Thế là thành ra chim mình bá nhất cái bản đồ này mẹ rồi. Sau khi con chim tôi chết. Sau khi con chim của bạn chết. Đúng là gọi là nỗi buồn của người này là niềm vui của người kia. Tôi không buồn lắm. Mất con chim nhưng mà thôi. Bởi vì con Giga mạnh quá. Heo thì tôi tiếc con rồng với Lin à. Vào đây bạn, xong bạn cho tôi cái ấy vào đây nhá. Tôi tiếc con rồng vậy đấy. Con rồng đẹp, đáng đẹp. Mất bao công thêm con cả rồng chiều, đẹp thật mất sự bao luôn công trên cả chiều này. Rồi những thứ của mình sinh ra nó mới quý. À đây tôi có mũ rồi này. Tôi được một cái mũ rồi. Mũ đấy tôi làm cho ông kia đấy. Thôi không sao, tôi lấy được. Đây này, lông rồi này. Ô, hạ cánh đi em. Đấy, lông đấy, chế đi. Đâu đấy bạn? Trong bàn ấy. À, Đấy, đây, 400 đây, lông đây. rồi chắc là đủ rồi. Đủ cho tôi chứ chưa đủ cho ông Izu. Quần áo chi tin này à? Toang rồi, tôi bấm nhầm một phát toang hết rồi. Đấy được rồi, trả lại. Quần áo chi tin của thanh niên nào đây? Cái đấy là đồ xịn đấy. Đồ khỏe hơn bình thường ấy. Mấy cái có màu màu ấy là đồ hàng xịn phết đấy. Thế thì xin nhá. Camo này. Xin nhá. Camo. Fur. Thiếu fiber. Cái này là set đồ. Bạn phải cầm cái này đi lấy fiber. Đi đây, ông nào đậu con chim trước mặt này. Xếp chim cẩn thận đi, ông xếp chim như thế tôi không đi được ông ạ. Con chim của ông đè hết vào mặt tôi. Alpha tút.
cái này là blueprint. Thiếu fiber. Đây tôi mang fiber rồi đây ông ơi. Đây tôi mang về từ đây. Fiber mới lại à? À ngon, tôi xin một cái này luôn. Tôi được một bộ. Ăn đi chêm. Cái găng à? Cái này là sắt đồ. Cái này cũng là blueprint. Ô, kia ra trêu tổ ong vậy. Chấm. Phải đàn đó. Để cái tổ ong đấy sau mình còn cần không ơi. Tôi thiếu cái mũ không ạ? Có một số con nó đòi mật ong đấy. Tôi thấy cái tổ gì đấy rồi, chỉ ấn E vào phát. Ấn E vào phát thế là chết luôn. Ui, Armor 87. Ngon vậy đái luôn. Đồ chi tin xịn thực sự. Chim chuột đâu? Chim, Ông ơi, chim chuột cho tôi lại đi farm thêm mấy đi ông ạ. chim này. Đi farm thêm mấy đi ông. Em thêm gì? Bác con đấy đi farm thêm mấy ông ạ. Thêm lông. Lông á? Đây đây. Con này của ông cho nhiều đồ thế, ông bỏ mấy cái oi các thứ ra đi ông. Tôi toàn quên. Bỏ ra. Đây, ông bỏ mấy oi ra đi. Tôi toàn quên. Tôi nhớ là trong này còn có một con nữa cũng có lông mà tôi không biết là tôi vứt của con nào. Chế hết ở đâu nữa. Ôi chết à. Ôi khát nước rồi, dòng đâu, đi uống nước nhanh. Có cái con này nó farm metal thực sự nhanh luôn. Mỗi lần cứ phải kéo nó qua, kéo nó lại. Con chim này không... Này lúc nào mà nóng nhỉ? Lấy con rồng khà vào bay mình. Cho mát này. Mát khác đeo điều hòa nhiệt độ. Kéo còn lạnh tê chim. Thế à, để tôi thử nhá. Ông khè mà đi chả sao đâu mà. Tự nhiên nóng rồi này. Đấy đang bảo tự nhiên nóng mẹ nói mắt. Đéo hiểu. Ôi chết mất cái con kia kìa. Cái con kia nó bị mắc kìa. Đi mát. Mát thế. Giết làm gì? Anh em mình đêm nó phải đỡ không? Nhưng mà tôi khạc cái thì chắc chắn nó chết rồi mà. Ui con này bị lạnh này. tôi khạc con duty của chuột bị lạnh này. Khác thế, lạnh phải rồi. Cái trò này nước tiếc nó không ấy nhỉ. Nước tiếc lúc nào nó cũng sạch nhỉ. Nó có ô nhiễm như bây Đây, giờ. chỗ đây được rồi. Ông mang lông về chế cho ông kia thôi. Tổ ong à? Chế cho ông Izu đi. Tổ ong là làm nào thu hoạch? Bạn vào bần đấm em vào là được ạ. Con ong này đây này. Như có bác Hồ trong ngày vui đại thắng. Cái gì đây? Nóng thế. Game này thế, không máu- mod, máu- hơi máu- chán nhở. Lời bác này đã chứng chiến thắng huy hoàng. Ui, sao tôi bị nóng thế nhỉ? Tôi có ăn gì đâu mà sao tôi nóng. Thời bừng tiết, lên thời tiết, này. thời tiết. Đây tôi bị ai chả bị. Xuống Thời nước câm rồi các ông ơi. Tôi xuống bị nước mà. câm đi. Thời tiết mà. Cởi Tôi chuồng phát hiện ra nó- khu băng này nữa này. Chạy ra khu băng đi. Ui, Chưa có gỗ ở đây à? Alpha à? Phạm gỗ về à? Con gỗ là gì mà đấy phạm. Đây này cái lò gần Đến, nhà mình. đến nước nó cũng nóng ạ. Cano. Ông cho vào đâu đây? Cho một cái lò đấy á? Ê, cái thời tiết của Lin này. Chịu khó lắm thì được. Đấy, có lông rồi đấy.
Tôi nóng tôi bị mất máu nhiều bởi vì tôi không cộng một cái sức chịu đựng ấy, tôi không cộng một cái À. fortitude ấy. Tôi cộng một ít Tôi vào đấy. cộng ở đấy 20 mấy điểm mà. Tôi có 4 chấm. Tôi 10 mấy điểm. Uầy, bây giờ mà tôi khạc con ma mút, con này của tôi chơi được không nhỉ? Con này của tôi có... Con Chơi đầu được của hết. tôi có 2.700 máu. Chơi đi bạn. Mà mút nó cũng trâu phết nhưng mà 2.000 máu chơi được rồi. Cái con kia 3.000 đấy, anh em bắn thì phải ỉa chảy ra thì nó mới ngất. Thế mà nó tỉnh lại nhanh đéo chịu được. Bố tổ sư. Mẹ. Thôi đừng nói lại nữa, tiếc vãi cả clean nữa. Tôi cũng tiếc mà bạn. Ai mà cũng tiếc, ai cũng tiếc cái bạn. Câu lạc bộ chơi chim cành. Dưới này có con đại bàng trắng. Trắng muốt luôn này. Ai da. Xuống đây mà đạp máy này anh ơi. Cô xây nhà xong chưa? Xây nhà chim xong chưa? Chưa ông ơi, ông bảo là đi bắt rồng mà. Đi tôi về mẹ đây. vãi luôn. Các ông gọi tôi đi bắt rồng mà. LV40. Đây à, ông bảo ông bắt cái nhà này để cho tôi với ông ý vào thôi chứ còn chứ còn bảo Mẹ, con này mình quên mất mình không tắt cái ấy của con này đi. Mẹ, vừa nhảy xuống cái nó đã dã con kia rồi. Mẹ, con LV40 lận màu trắng đẹp ơi đẹp. Đây tôi có thịt đùi này. Chim của anh to phết. chim này còn vừa to Chim vừa này nhiều to lông. mà, vừa to vừa nhiều lông. Chị em nào nhìn thấy thì thích. Thật, mẹ xem này. Quá bo đòi luôn. Một con đại bàng này nó phải đứng hết 4 ô, cái vị trí là phải xây 8 ô thì chúng nó mới đẻ được. Đấy, tôi bên kia tôi đang tính xây, tôi mang con đại bàng với con đấy sang ướm mà, nhưng mà chưa kịp ướm thì công bảo là lên là tôi về thôi. Xây luôn ở cái chỗ ông chuột đây này, ông đi xây một ít rồi, cười nơi tí thì được mà. Xây sang, tôi định xây cái kia là xây để cả con rồng cả con ấy cùng vào cơ. Ôi, không cần đâu. Nóng này là nhanh đói hay sao? Nhanh khát nước. Nhanh hát ông ạ. Đói ghê với Cần gì? lìn. Cần gì phải xây nhà gỗ. Đi hàng rồng đi anh em ơi. Ở đây đây. Để đợi ông kia về. Tại ông ý du ở đây không? Có đây rồi. Đây thì tôi về này. Chuẩn bị đồ biết mặc thứ các thứ vào. Đấy tôi về tôi lấy đồ ăn. Xong rồi là Mạnh ra đấy phát là anh em tự tele ra, đéo cần phải chờ bay. Ui con rồng hết lực. Ui con rồng đâm đầu. Ui con rồng ngã. Đây tôi mang 167 ấy về này, 167 lông về này. Đông vừa cầm về 300 cái đấy. Đây tôi cầm về 300 cái nữa này. Ông có bị trầm không? Bị lạnh. Bị lạnh á. Đang giữa mùa nóng tôi làm cho ông bị lạnh này được rồi. Uầy. Nóng nó làm tôi mất nhiều máu quá. Về lấy đồ ăn xong đi thôi. Ui. Con đéo này nó đốt, con này bị độc rồi. Đi. Mấy anh em đi không? Đấy. Vào ARK chim ông nào cũng to hết nhỉ. Mẹ. To bằng cái nhà mẹ luôn.
xây cái nhà bé quá, chim mà đéo cho được vào nữa. Chim đút không vừa. Đây này, tí nữa ông chuột ơi. Đây, cho chim vào đây. Đấy. Xong rồi anh em mình đóng cửa lại. Bảo ấy đi, gì nhở, đây nhiều rồi, chế cho ông Izu một ấy đi. Chế cho ông ấy một ấy đi, một bộ đi. Có mà. Cách nhau đâu ấy? Ông có rồi á? Thế đi. Đây à? Tôi lấy con tăng của Nhà Bảo này đi. này. Phải không? Đi anh em đi. Hay, Được chưa? đi nha. Đây, tôi Nhà lấy này con đéo rồng thua này. biết tí này. Con này stamina nhiều vãi lìn. Rồi tôi bay ra đấy nha anh em, kéo nhau đứng ở trên con chim đi. Tôi đang ngồi trên con rồng và đang đợi bạn ông đây. À được, chui được rồi. Ý. Thôi, ngồi cho con này nó ăn được. Nhiều thịt với lìn. À, tôi biết tại sao con rồng này nó bị ấy rồi. Ông Gizu vừa lấy là ông Gizu đậu ở trên cái bếp lửa ông ạ, nên là con này bị nóng đấy. Đâu, Mình tôi có chưa thể chế cái bao tay cho mình, sợ thật. không bay chậm thế. Có cần tôi đuổi Máu. theo không? Cái này cứ cộng máu. Tôi lấy đại bàng thì nó hơi chậm. Chuột đâu đây chuột? Tôi đang ở trong nhà. Nhà nào? À, Cái nhà tơ nhau. Đậu mãi nó mới hạ xuống được. Đậu vào trong đấy xong rồi anh em mình đóng lắp lại. Xong rồi ngoài hú. không phải, ông xây cái ông xây như kiểu cái đường lên như kiểu con kia kìa thì nó cho nó đi bộ vào. Máy này đi bắt đến đàn đại bàng. Cái này hơi thấp không ạ? Ở đâu cái này hơi ấy. Cái này hơi bé. Không, Phải được xây rồi, thêm vừa vào. rồi, thế này vừa rồi. Chuột đây. Chuột. Ừ? Happy birthday. Đi. Đây, quay lại. Rồng bây giờ khỏe hơn rồi đấy. Happy birthday. Hôm nay lại được thầy chuột dạy sinh. Như kiểu chuột đây, như kiểu ảo thuật đấy chuột. Ảo thuật hô biến. Xuất hiện. Một rồng này một con bị đánh như chúng nó vào nó đánh nhau cùng ấy. Chả thế. Thôi mình bay dần ra đi. Chơi bày đàn mà. Bay dần ra đi. Ôi rồng bây giờ khỏe hơn rồi nhá. Ôi, Ui có con level 49 này. tôi mổ cái một đi. Ui, Đéo phải sợ đâu. Lôi được, quắp được con bạn nó quắp được con Yuti đi, nó búp đam cho. nhưng mà quắp con đấy đi nó bị ấy đấy. Quắp con đấy đi. Đấy, biết ngay mà, đấy, kéo ngay vào đây rồi. Bị gì vậy? Không, cóc con đấy đi mà tôi hết thể lực rồi tôi thả xuống ấy. À, Đây vào đây xem trứng rồng đây. nói Anh em xem trứng rồng đi, con rồng của tôi không xuống được đâu. Thì ông cứ đứng đấy thôi. Ôi nhưng mà tôi bị mắc với bạn chuột. đâu, tôi bị mắc gì đâu. Kìa ông đẩy tôi xuống bây giờ, ăn cứt tôi. Đấy, Tôi đang bị nó kẹt cứ ở đây kéo. này. Không nhảy ra được. Tôi cũng đang bị kéo đây này. Thôi đi ra. Đấy, tôi cứ bị kẹt này. Đấy, được rồi. Hình như có vẻ như kiểu là ông chỉnh cái rank nó cao, nhưng mà nếu mà ví dụ như là máy ông mà Đấy, kiểu lại full giật vào thoát ở cái đây. hang rồng nó full load này. Có nhặt được không? Vãi cả lìn. đi ông nhặt quả trứng kia xong rồi chạy. Con chim của tôi rơi từ trên kia xuống xong mất máu ạ. Đéo hiểu. Con rồng đuổi tôi này các anh em ơi, nhưng mà nó khạc tôi không bị ấy, nó khạc tôi không bị làm chậm. Ở đây tôi giết nó. Ui, mẹ dùng nham này. À, bị nó băng rồi. Anh em Dùng nham nhìn hay quá nhỉ. Để tôi giết Bay bớt đi. bay gần gần với tôi ấy. Tôi đánh. Tôi nó kẹp. Ui, nó lại giật về đây. Tôi cũng đang bị giật này không? Chưa nó rồng nữa kìa. Rồng cầu của bảo cộng hết vào máu nhá. Ismail 20.000 máu rồi nó bạn. cứ giật lung tung cả ấy. Không biết được nào một lần. Máu ơi. Đấy, Máu, lại con về này đây. 20.000 máu rồi. Ừ, không mình kiểu giật đâu. lại bị kẹt rồi. 23.000 máu rồi. Lại bị kẹt Đây rồi. để tôi bay lên. Con rồng này dễ thoát hơn con chim. Đấy, lại giật cái. Ông mạnh đâu, ở đây. Đi gần nhau đi, đừng có bay ấy xa quá. Con rồng nó cắn tôi này. Bay xa quá là Đánh sẽ bị... nhau
mà. Một mình tôi bị 2 con rồng quay này anh em. Đây, Đánh đi con rồng này tăng rồi. đang quẩy đây. Biết đâu được gì không? Ui, 25.000 máu. Bị slow rồi. Sun phua này. Con này 25.000 máu anh em ơi. Vãi cả đáy. Rồng tanh. Cho Giga cắn mẹ từ giờ đến sáng. Đây con này lại ấy này không? Con này lại có 3 điểm nữa này. Có 3 Lại điểm xuống nữa. nhá. Anh em lại xuống nhá. Lại giật về rồi. Đây đây để tôi bay lên. Đừng Đấy, có công ty. vào mẹ nó nhảy xuống khỏi đại bang ấy, giật là chết ngoéo ấy. Giật là đéo thấy chim đâu. Giật mất chim luôn. Bảo ơi có cần con này Đâu. cộng vào cái có cần cộng vào stamina hay cộng vào cái gì nữa không? Không, con đấy để tanh thôi mà bạn. Nhưng mà cộng vào máu nhiều quá máu nó càng lúc càng xuống thấp này. À kệ nó, sau để nó hồi mà bạn. Để nó hồi Đây, dần tôi mà. cho nó ăn để hồi đây. Cứ để nó không, vứt không nó cũng hồi mà. Mà hồi ít lắm. Đấy Đây là đây rồng. Ui, tí nữa thì rơi xuống. Ông kéo tôi tí nữa tôi đậu xuống dưới ấy không ạ? Tôi đang đậu Sao? ấy, thế là ông kéo tôi đậu xuống dưới dung nham. Thôi bạn cứ ngồi im ở đấy là được, không sao cả. Tôi cứ đứng im đây. vừa lấy chỉ có một cái quả trứng rồng level 16 thôi. Không có nhiều à? Không nhiều. 32.000 máu. Uầy, vào đây đi cùng các ông luyện được level cho dòng cao vậy. Biết thì tôi mang con kia đi. Đây rồi, lại có ấy rồi. Đây để tôi kháng nó. Ui, nhầm. Đi mẹ, tôi bị slow rồi. Tôi vừa kháng bảo đấy. Tôi vừa kháng bảo đấy. Đấy ạ, Slow con khác con ta đánh con mình như này. Mẹ rồi. Ông đừng có khác, không cắn là được. Cân khác. Trịnh trọng thông báo bảo ơi 35.000 máu rồi. Toán level thấp thôi không ạ? Ai ôi, Rồi bạn đứng im đấy cho nó đánh ấy đi, bạn cứ đứng im đi, không cần bay đâu. sao cho mày chết ở trong tổ luôn. Địt mẹ bị. Con này máu thấp lắm ông, nó cắn nữa là chết đấy. Ồ, nó cắn 100 mấy một kìa. Tất cả 3 con nó nhậu này. Nó còn 11.000 máu thôi. Được, bạn cứ ngồi cho ăn đi bạn. Cứ ngồi cho ăn đi. Không kịp đâu bạn ơi, 3 Ui. con rồng cùng cắn đấy. Tôi đang đánh mà. Ui, mẹ vãi lồn nó nhậu này. Tôi bị slow bạn ạ. Ôi con này còn 9.000 máu thôi. Rồi tôi xử được 2 con rồi. Ok, có một quả trứng level 49 nhá. 49 ngon đấy. Bố đời đấy, bo đòi đấy. Chưa? Rồi xong rồi nhá. Sao lại để nó ấy thế? Xong rồi. Tôi bị slow không bay được. Thế này vào hang rồng farm level được đấy các ông ạ. Ừ. Nhưng mà cơ bản là nó bị giật. khổ là giật Khổ nó cứ bị 41.000 máu rồi. nó cứ bị ao ấy thôi, ao rain thôi. chỗ này hết rồi, quay lại. Nhiều thịt đùi quá. Trời ơi. Mẹ. Thế cô về không hay là đi đâu nữa? Hay vào trong ông đi cùng nhau vào trong hang kia được ấy đi. cái không? Vào trong hang lửa đi. Được quả trứng level bao nhiêu? 26. 26. 26 cũng được. 49. 26 cũng Thôi được, đi. cho tôi quả 49 26 cũng được. 49 là được rồi. 6 khoảng 14. Tôi có bắt được 3 quả nhưng muốn 2 quả mười mấy tôi ăn hết rồi. Đi. Ăn làm gì? Lấy hết đi. Đi. Mất công luyện đồ gì level. Tôi thấp quá. luyện được. Kéo rồi. tự Kìa sao kéo. nó nhảy lung tung cả thế này. Ông Ông đâu đâu kéo chứ còn không cả. Ông Đông đứng lại đi nào. Đây. Bay lên đi. Được ghim cho Bảo nó. ơi nhìn con rồng của bà. Agentamid level 2 mấy đi. Đây này, bởi vì tôi ấy đây này Bảo, bởi vì là tôi cộng vào máu lên nhìn con rồng của bạn thương không? Nó còn có Đi 10.000 nhá. máu. Đi ông ơi. Ông không phải cho nó ăn đâu. Về cho Còn ăn có được. 10.000 máu. Nó có 45.000 máu bạn ạ, nó còn chưa được nổi 30% máu ấy. Nó Nên là còn hơi- có 10.000 máu. Solo không? Solo các bạn đua không? Tôi bay nhanh hơn các bạn nhiều. Rồng quạt một cái thì còn con chim thì quạt Còn mấy phát. Sao lại ăn hết rồi nhỉ? Mẹ, đậu xanh để tôi nghịch cũng được mà. Tôi ập hết tôi lấy. Không, để lấy một đàn rồng. Thật lấy đàn rồng về có gì mình còn ấy được. Đấy, mình phải
Tại vì con đại bàng của tôi nó đang quen ăn trứng rồng rồi. Chim tôi toàn ăn trứng rồng thôi. Mất dạy. Thứ mất dạy. Thế thành ra là cái con tanh chuột của mình nó lại sống lâu nhất. Cái con mình hắt hủi nhất thì nó lại nó lại thọ nhất. Mẹ. Con này bạn biết tôi dành bao nhiêu tình thương cho nó, tôi đi farm level cho nó. Con bạn hấp thụ. Con Wyvern không phải là rồng, Wyvern là tay dính với cánh, còn rồng là Dragon có tay đằng trước. Phải gọi là thế để được. Nó cũng trước giờ thì vẫn nghĩ cái con này là thế. Thực ra là đây là ở nó có theo hai trường phái. Châu Âu ấy thì nó gọi đây là Dragon. Wyvern này thì người ta hay gọi nôm na kiểu thế, còn trường phái kia là cái con rồng như con giun ấy ở châu Á. Quái gúp này các ông ơi. Gúp thì gúp hú này thì hú Ôi, chúng tôi. con ấy ở dưới kia. Con alpha Teres kìa. Vãi trưởng chưa? Xin luôn. Từ để tôi hồi thể lực tôi xuống tôi quắp nó lên cho các ông. Rồi đi về đã. Đập đi, đập luôn. Đây con này con sức giết cái con chim đại bàng. Không, con đại bàng đấy của tôi không chết đâu ạ. Một con này nó chết. Nó vừa chết xong chứ hôm qua bảo tìm được cho tôi rồi. Ủa tôi có cái 1001 này. Sáng nay bảo vừa trưa nay bảo vừa tìm được cho tôi xong. Và bây giờ thì tôi thực sự là tôi chết, tôi mất nó Đi đâu? Trâu nhờ, mẹ 1000 máu một này, cứ gõ 1000 máu một mà nó này. Vãi nhờ. Mất con level 2 mấy rồi. Ui, Vãi. vãi lìn bạn ơi. Tôi xuống tôi cắn một phát tôi được lên 7 level cho con rồng này. Tôi lên một cấp luôn này. Rồi lên một Về cấp. đi, về đi anh em ơi. Rồi về nhá. Sau khi mà đã trừ hại cho dân thì anh em còn về thôi. Chết mất con đại bàng level 3 mấy rồi. Thôi bỏ đi, con đấy để làm lính mà. Hỗ trợ Ông mình ơi, thôi. lần sau tôi cưỡi con rồng kia đi không ạ? Con rồng kia đi để hít kinh nghiệm, ăn hôi kinh nghiệm thôi. Miễn là vào đấm đá được cái là được chia mà. Ui, vãi lìn. Ông ơi, bảo ơi, Ơi. 51.000 máu rồi nha, trả bạn đấy. Thôi có khi giờ tôi đéo cần đấy nữa, tôi lấy con đấy thì đứng nhìn nhau cũng được, tôi đéo cần phải đánh nhau đâu. Thật sự luôn ấy. Ố, Có khi thế bạn ạ. Tôi lấy con đấy xong rồi tôi cho con chim ở bay ở trên nó đánh nhau. Con đấy tăng xong rồi Thật, con chim chim tôi cộng full dam rồi. Có khi con vậy. nào ông đánh lúc sau là nó Mẹ, sang nó đánh cái con Bắn đao người tôi to. lên 3 cấp mẹ luôn. Bảo ơi, bảo Ơi. nhảy lên con này khạc, nhảy lên con này hống cho tôi phát để tôi đánh con kia phát. Nó tự hống mà. Tôi hống được. Đâu, ông phải chọn cái gì thì nó mới hống chứ. Bật nó tự hống Ra lên một được. đống thứ linh tinh này. À, có cái skin này. Bật nó tự hống lên. Mới không ạ? Đấy, nó vẫn bật mà, vẫn hống mà. Tôi về anh em bùa nó lên đấy. Ừ. Rồi mình chuyển sang mũ ba sừng ấy. Uầy. Đi cho nó khỏe. Đâu, mũ ba sừng đâu. Đây. Đây này. Mũ ba sừng như này trông cho nó bo đoi. Tôi có đấy nhưng mà tôi không ấy không ạ. Đội ba sừng. Tôi có mũ nhưng mà tôi không mặc mấy cái mũ bè bè này, tôi không mặc mấy cái mũ Có này. mũ là mấy cái. ông ơi. Úp vào đi cho nó chịch nhau. Đi, cho nó phẹt nhau đi. Phèn nhau cho tôi xin một con chin đi. Chứ kiểu này khổ quá. Rồi bỏ Con- đồ này ra không chết. Con Wyvern dịch nôm la là long. Á long. Rồng phương Tây nó cũng giống vậy nhưng mà có hai cái tay đằng trước chứ không dính với cái cánh. Đâu, rồng này cánh riêng mà. Không phải đâu, hai tay của nó dính một cánh đấy bảo. Đây này. Cánh này có dính đâu. Tôi thấy. Chân riêng mà, cánh riêng mà. Đâu có dính đâu. Nhìn như con ấy này, nhìn như con bạo chúa có cánh này. Ok. Con
đại bàng tôi đâu rồi nhỉ? Ông là cưới con đại bàng của tôi chạy long quăng đâu rồi? Bảo cho đi phối giống nhá. Đi, Hình như bảo cho nó đi phối giống rồi. đây đây đây. Này anh em ơi, đi ấy đi. Đi phối giống đi ông ơi. Lửa lên Đi phối giống, phối giống, phối giống. Cho quả trứng vào. Đi phối giống, phối giống, phối giống. Xong rồi, Cất ở trong tủ nhá. Cẩn thận nó thối mà đấy. vào đây ông ơi. Đây đợi tí. Ông phải xem cách nào cho phối giống đi, hỏi anh em xem là Cứ vào đây đã. nào cho phối giống không. À đây từ từ để tôi lấy gỗ với cả lấy thách thì mới xây được. Thối mẹ hết Đã cái xây thịt xong. đấy rồi này. 100 miếng thịt đấy kìa mà thối mẹ hết. Vãi trưởng, 100 miếng thịt kia mà thối hết. Thịt đùi. Cái thịt đùi đấy thì thối nhanh không? Thì rồi đến bỏ đi cũng được mà. Sau này têm mấy con to to phải cần. Têm T-Rex, T lủng, cano các thứ phải cần thịt đùi. Tôi đi farm level cho con này phát. Con này của tôi bo đói lắm rồi. Đâu, như nào nhỉ? Behavior à? Animal Batting à? Hay như nào? Animal Wandering. Không phải Wondering. Còn đôi mình đấm nhau à? Bởi Animal hết lên à? Không, Enable only target conscious. Đấy, nó bắt đầu nó đi rồi đấy. Wandering này nè. Ông phải đứng bên ngoài xong ông hú cơ. Ông bật Wandering này nào. Để tôi về cho mà. Đợi tôi tí nhá, tôi về, tôi cho con rồng đứng lại xong rồi tôi search thử xem. Đây, tôi đang xây nhà chúng nó chưa xong. Ông bảo cho mình tính. Ông Wandering con kia lên đã, cho nó đi lại đã. Không, nó phải đi lại đâu. Thì cứ Wandering lên. Đây, Martin đây này. Mẹ, đậu xanh. Bật Enderable Martin lên. Cái nút nào? E, giữ E vào nó Martin lên này. Đây nó Martin lên đây. Phải bị táo thì nó mới chiến. Martin rồi, đấy, chịch nhau rồi. Thì chưa? Hình như U hay sao ấy. Con của tôi làm sao này? Con này Martin rồi. Con cái đang Martin rồi, con này thì đang trịch rồi. Kieran Martin HMD rồi. Rồi. Được rồi. Khổ trịch rồi. Trịch rồi cứ phải thổi chứ bạn. Rồi à? Trịch rồi phải thổi chứ. Kieran Martin with HMD rồi. Khổ. Kệ chứ. Trịch vẫn phải thổi. Sao thổi nhỉ? Vậy chứ. Thổi này. Ngủ. Bạn đây thổi thì nó mới nhanh đẻ được. Đậu như bạn. Ngủ luôn à? Không có cái hạt đấy nhỉ? Ăn hạt trắng Hạt đấy bạn. trắng. Thôi cứ để nó tỉnh được mà. Bao nhiêu giây? Lâu lắm bạn, hơn 1 phút. Ôi, 100 mấy rồi. Kiếm hạt trắng cho ăn. Cái này ấy nhở? Cái này ấy vãi đái. Nghiệm vãi đái. Tôi chết, tôi cho mẹ Naco Berry rồi. Anh ơi, đâu ông đâu ấy? Để nhặt thêm quả. Đây, tôi đang ở chỗ chuồng chim đây này. Đấy, 6 Steam Berry rồi. Cho tôi dậy đi. Tôi chừa rồi. Cho tôi đi uống nước bạn ơi. Nó phải có phần trăm thì nó đẻ ra chứ. Không được à? Bạn ơi, bạn đừng cho tôi ăn nữa, bạn cho tôi ăn nữa là tôi ngất tiếp đấy. Thế cho uống nước được không? Thôi không cần. Đấy, cho tôi uống nước đi, tôi hết nước rồi. À đấy, tỉnh rồi. Tôi hết nước rồi. Lấy nước đi bạn. À nó bay ngay ra kia có mà. Bay ngay kia có. Chớ ai ngờ mẹ khẩu súng này nó kinh đấy mẹ. Vậy lìn bạn ơi, tôi còn không mặc gì. À, đấy nó chứ. đẻ rồi. À đéo ơi. Có bao nhiêu đây? Ui. Quả trứng. Never. Ui 122 ông ạ, vãi cả lìn. Ui, con của tôi nhá, tôi xin con đấy đấy. Cho cái đấy. Ờ. Xây phong đôn đi mẹ quả trứng vãi cả lìn. Nhặt rồi. Nhặt rồi. Xem là bao giờ nó nở. Vứt ra xem nó bao giờ nó nở, nó có bị nóng bị lạnh Phải ấp để xem là nó long lạnh như nào, xong rồi xem nó ấp rồi như nào lem bay mẽ ra ngoài rồi. Đấy lìn. Nào đến đây. Lại ấn E cái cho ăn lìn.
cho con này nó Too hot. Quá nóng. quá nóng, Bạn Đấy, ơi mang lên đấy đi. quá Bạn nóng thế này. đây đây mang trứng, đưa trứng lên tôi mang lên vùng ấy tôi để. Đây đấy cho Đây, ông, cho ông tự quản lý, rồi mình trịch con khác. Thấy không? thật, bây giờ chỉ có khác Đây, đi ông đây. ơi. Nhưng mà chúng nó vừa trịch xong lại cho chúng nó trịch tiếp à? Ready to mate 6 tiếng nữa. Đi mẹ. Thôi. À con đực của tôi thì sẵn sàng trực tiếp. Nồi con khác vào đây. Con này phắn ra ngoài. Con cái này phắn ra, con lôi con của ông ra. Mẹ. Con của tôi khỏe lắm không ạ? Con của tôi trịch liên tục được. Con đực nó vẫn có thế mạnh riêng nhỉ. Con đực nó vẫn phải có cái gì đấy. Gọi là khỏe mạnh. Nào, tiếp vào đây. Ôi giời ơi, khổ thân em đẻ xong mẹ. Cái lỗ đúng này. Nào thì kiếm con khác vào đây. Đây xem con này nào. Xem con này nào. Đây con này được này. Gì đây? Con này là mết. Đây con của ông, con của ông Izuki cũng là mết. Mẹ đẻ ra quả trứng, đẻ hai con đẻ ra quả trứng mẹ cao hơn level hơn cả bố của mẹ. Con Đâu, lúc nào con cũng của tôi 123 rồi. Uầy, ông ơi ở đây lại tu câu ông Thì ạ. ra 122 là phải thôi. Chim chém này. Con chim của tôi đấy. Ông ơi, Chim để chém ở phi đây mên để- đây này. À con chim đấy. Cho vào. À nó đang ấy rồi. Để cộng ấy lên. Cộng máu lên. Tao trên con trứng của tao ở đây nhá, nhờ tao bảo dòng tao giết đấy. Ở đây nó cũng tu câu rồi. Cái này tao phải đi làm đuốc ạ. Con điên này dừng lại coi. Mắt tinh là được. Mắt tinh là nó trịch được. Cái này có khi đéo cần nhà đâu. Tôi thử mắt tinh luôn ở đây xem nào. Cần hình như không cần nhà thì đỡ phải xây nữa. Endoble mắt tinh à. Ready to mate này. Ready to mate. Rồi tìm nhau đi cưng. Nhưng ở đây có mỗi hai con này. Không, nhưng mà nếu mà Không, ý như kiểu mà mình muốn hai con nào đó ấy, tức là không con khác nó vào nó tìm ấy. đừng bỏ tao, Nhưng mà không muốn hai con khác nó vào nó tìm nhau thì hình như đéo Rồng được. đang đánh nhau với con nào ấy? Rồng tôi đang đánh nhau với con chim. Following đi. Sang đây. Cho vào nhà đi cho nó. Được chưa, đánh xong chưa? Chứ ông ơi, con rồng của tôi nó cứ không đánh ấy. Ê, con rồng nó bỏ tôi rồi. Còn quay lại đấy. Ui, nó đánh con cactus ấy. Rồng ơi, mày hại tao rồi, đâu mà rồng. Để tôi chạy ra. Ông Mạnh ông bỏ cái này cái cho tôi cái. Bỏ Bỏ cái gì? bỏ cái cửa này tôi cho nó vào. Đi ra được mà. À, cho vào á? Đây. À thôi được rồi, không cần. Ông ơi, cứu tôi, con cactus đánh sắp chết rồi. Được rồi, không cần nữa. Được chưa? Có con nào ấy? Chúng mày bù láo à? Tao đã không đánh thì thôi mà chúng mày lại bù láo. Tôi đi chéo lên được. Mẹ mở ông hủy cái ở chỗ cái cầu thang thì đó hủy cái bên cạnh. Đó hiểu kiểu gì. Cũng điên à, cứ hủy cái bên cạnh thì tôi mới đi ra chứ. Hủy cái ở chỗ cầu thang này cơ mà. Ông ơi, gọi con rồng tôi về của tôi phát. Hủy cái cửa cơ mà. Được chưa?
rồng của ông đâu đây? Đây. Rồi, Đây này. ngon rồi. Current mating rồi. Cho tao đi ra mày ơi. Ở chỗ đấy ấp được không? Tôi đang xây đuốc bởi vì chỗ này hơi lạnh. Con đại bàng này. Đấy, ngon rồi. Lại chích nhau tiếp rồi. Kiếm con cái nữa đi. Kiếm vài con cái nữa. Rồng kìa. Ok chưa? Này hai ông cầm mẹ con đại bàng của tôi này này. Nó khỏe. Ở đấy. Đi. Con này con đực. Thế con rồng của ông ấy là con gì đây? Ice Wyvern. Này ông ấy ông điều khiển rồng nhá, chém nhá. Mate. Điều khiển nhá. Main. Ok. Tôi rồng. Ui, con chim nó không follow tôi ông ơi. Đây. Khó quá không. Ông đi xuống hỗ trợ cái, không nó ăn mất cái của mình. Mất quả trứng rồi. Anh thì À, đang lấy rồng à? Đứng ở đấy. mê lần Đéo đầu thì ấy. rồng nắm thứ thế trong người thế. Tại ở chỗ này như cứ đi chỗ này nó nóng quá. Ông phải xây cái tường bao đấy. Ấp. Xây cái tường bao nó vào. Ở đấy mà vẫn tu hot à? Ở nhà mình nóng quá ấy ông ạ. Sao ông lại chui xuống dưới này nhỉ? Ông không lên cái chỗ trên kia mà ông xây. Ông chui xuống dưới này mẹ lắm con nó ăn thịt phải cẩn cẩn rồi. Nhưng mà lên trên kia thì nói không. Nó lạnh quá. Tu cun đây này. Ôi, tôi nhặt vào không mất bỏ mẹ. Ông nhặt đi xong rồi tôi kéo con rồng về. Xong rồi lại thử ấp con rồng nữa. Cất ở đấy xong rồi nè. Các ông bày kế. Các ông bày kế. Đây để tôi về tôi nhận. Ôi. Trời ơi. Mày theo tao nhá. Mày theo tao để tao lấy đồ tao về đấy. Ở đâu nhỉ? Nhà mình đoạn nào nhỉ? Ở đây. Mẹ con rồng này. Cái thực sự. 21. Bóp nhau vãi trường. Ông hiện về chỗ kia đi. Kéo nó về nhà nhá. Kéo về nhà ông ơi. 21. Tôi đi lấy 4. đồ. Tôi lấy mấy con bay được đi lấy đồ thôi. 70,5. Bảo tôi ông lấy con đại bàng của tôi đi mà ấp. Cầm con đại bàng của tôi được 5.000 máu này. Đại bàng 5.000 máu này nó cầm không? Cẩn thận hiết con kia nó đang thấp ấy. Ôi tôi toang rồi, mất ấy rồi, Mất gì? mất đồ rồi. Ông nhìn quanh quanh đấy, làm sao À mất đồ? đây, còn may quá. Cái này thì full hot. Đấy ở dưới con đại bàng của nó. Đâu rồi, trứng rồng đâu hết rồi để tôi ấy chứ. Tôi ấp. Ở trong tủ ấy. Đây ai ông này ông chạy đeo tất ra đấy, ông ra đây ông đứng cho tôi nhờ cái này. Đây ông đứng ở đây đéo nó ra mấy con điên đấy rồi. Đây tôi đang ấp trứng chim. Đâu nó còn nó đẻ. 49. Ấp cả 3 nhá. Ra con gì ra. Cái đấy khó ấp vãi, ấp con chim khó vậy. Tú hot. Mẹ, lúc thì tú hot, lúc tú cool. Đây này ông ra cho tôi này ông ấy ơi. Đây tôi đang bay ra đây. Cô anh ơi, này ông ra chỗ tôi xong rồi ông đứng ở dưới cái tảng băng này mà ông ấp này. Đây nó đang tung cun đây này. Thế thì phải làm standing talk. Làm cho nó mấy cái đuốc xung quanh là nó ấm mà. Đây này ông đứng ở đây đéo bao giờ có con gì luôn. Ông chui mẹ tít từ dưới cái chỗ địa bàn của bọn mẹ đầu trâu mặt ngựa thì nó chả thế. Ok.
Con này của mình lên level. Tu full à, thế thì phải nhặt lại Craft Standing Talk. Ngon rồi. Im Q baiting rồi. Rồi, tốt nhất là đừng có chê con rồng nào cả, cứ lấy hết về đây cho tôi. Mẹ. Lấy được vài con không lại chết mẹ. Lấy hết về đây. Đừng có chê dùng gì hết. Con này đẻ chưa? Đẻ rồi thôi. Tôi để một con chike ở quanh đây đâu rồi nhỉ? Thế cái này làm sao để biết được cấp bao nhiêu, quả trứng cấp bao nhiêu nhỉ? Chỉ vào quả trứng. À đây 93. Cũng được nè. Từ từ ông ơi, Con này 93. ông ơi mang con nào mạnh mạnh sang bảo vệ nó phát, con này yếu quá chả mang được đồ gì. Có cái yên được con chike đâu nhỉ? Bỏ mẹ nó. Ông đang ấp ở đâu ấy, tôi ra tôi ấy các bác. Gì bạn? Bạn đang ấp ở đâu, tôi ra tôi ấp đấy. Đây bạn đây. Đây. Chỗ tảng đá băng, dưới tảng đá băng có chỗ con rồng này. Tôi đạo con rồng ở đây là bạn nhìn thấy mà, con rồng to tổ bố luôn. 6 phút nữa mới được, ngồi đợi thôi. Bạn chi ở đây đi. Gần nhà đúng không? Ừ, gần nhà vậy. Có cần tôi bay con rồng đến đâu? Không cần đâu bạn. Đây bạn ơi, con rồng đang bay này. Ơi, ông nào có cầm cái yên được con chike không nhỉ? Không ông ơi. Bảo đâu Bảo ơi, đây đây. Yên được con chike. Con rồng đang bay bay đấy à? Ừ, con rồng đang bay bay này. Ồ, xa. Ôi, thế lại phải Đâu, ấp chỗ nào đấy? Chike à? Đây đây, chỗ này ông ơi. Ông thả xuống cho ông xây cái standing talk ấy. Ông thả xuống, xong ông xây cái standing talk. Ấp được rồi đúng không? Thế tôi ké luôn đây, đéo phải xây gì. Nhưng mà ông để chung nhỡ nó có bị ấy không? Có bị lẫn không? Chắc là không đâu. Lẫn gì? Cứ vứt lại đi. Nó có level đàng hoàng này. Nó có level đàng hoàng này. Đây là có cả bố cả mẹ này. Bố là chuột này, mẹ là chim chém này. Còn đây là bố Mạnh. Khổ. Giờ chuẩn bị lên bố nuôi rồi. Ở đây mới là bố mẹ thật này. Có ông nào cầm mất cái liềm đi không? À đây đây. Nhờ, cái liềm của tôi mẹ đâu rồi? Chế được không? À đây liềm đây. Đâu, bây giờ anh em mình là bộ tộc nào đây? Anh em mình là bộ tộc ấy à? Bộ tộc mũ ba sừng à? Ông mà coi phim thì thằng NVC là thằng yếu nhất đầu phim, thằng mạnh nhất là thằng nhân vật phản diện. Vãi cả nhân vật chính là thằng yếu nhất đầu phim, thằng mạnh nhất là nhân vật phản diện. Đúng vậy rồi. Tôi toàn xem One Punch Man thì là tôi chỉ biết về cái thằng mẹ đấy Mạnh nhất thế giới. khỏe con mẹ luôn. Một đấm. Sao bạn? Làm nào để biết được level của cái quả trứng này nhỉ? Bạn chỉ vào, nó có cái chuột channel 93 đây đấy, drop by chuột channel. Đây là cấp của tôi mà. Đâu, đấy là con chuột trứng đấy, quả trứng đấy. Điên à? Trứng ông level bao nhiêu? Tôi còn chưa, ông còn level 93. Tôi 93 mà. Tôi là Tôi 93 rồi. Con đấy nó Đây là 95 là của bạn ấy này. 95 là của bạn chém này. Là người drop ra, đấy là cái người drop ra. Hold for more pixel. lúc nãy tôi thấy 120 mấy cơ mà. Sao này ấy ra bán, ấp đi bán. Chết rồi, chết nhầm. Ấy đếm lại từ đầu là một viên đạn này bạn. Không đếm lại từ đầu đâu, không đếm lại từ đầu đâu. Đây, sắp incubation nữa. Tôi xem thông tin, xem thêm thông tin mà tôi ấy. Đấy, tôi chế Vứt sát vào tí bạn. Ok.
mỗi con một yên cho nó khện. Được đấy, hợp lý đấy. Bạn bây giờ ai đi đội cái đầu này nữa bạn? Vui thế. Bây giờ người ta chuyển sang team Đấy, Chike người rồi. ta phải... Còn cái đấy không cho tôi ấy cái. Cho tôi cái. tôi giết con rồng được đấy. Thế con rồng được cái gì hả ông? À đâu, giết con Chike được cái này đấy. Bạn đi giết Chike được đấy bạn. À ông Đông còn có cái ông Đông còn mũ ông cho ông Bảo này. Rảnh ngồi cho con này nó ăn cái. Mũ trong bảo cái mũ nào? Mũ ba sừng ấy không? Có mỗi cái thì lấy đâu ra nhiều. Tôi có cái nè. Mỗi người được một cái mà lúc nãy giết cái con À đây trên kia bon này. Đây. nãy giết con alpha rồi. Đây. Sao cậu Bảo lại sớm hơn của tôi nhỉ? Của tôi còn tận 3 phút nữa. Bảo ra nhận con đi Bảo. Chuẩn bị ra nhận con đi Bảo. Ra đỡ đầu nó đi Bảo. Ra đỡ đầu đỡ đuôi thì còn gì nữa. Còn 1 phút nữa này. Thôi, 9 mấy này nó cũng được rồi. Mẹ dẫn theo bố nữa. 1 phút nữa. Đấy là đấy. Cái này nó có drop by ai đó mà. Phải sợ. có drop ai không? Cũng giống con rồng à? À, quả này là quả của bạn nhá, quả 1 phút là của bạn nhá, quả này của tôi này. Quả drop của bạn này mới là của tôi này. Đây này, có bố mẹ ở đây mà. À thế thì bạn ơi, để tôi nhận con của tôi phát bạn. Đấy, mẹ nhận đi. Hay Con là tôi phải nhớ nhập nhận. vào xong tôi drop lại thì là con của tôi. Không phải đâu, tí nữa bạn không nhận được. Thế đâu đưa đây, bạn ấy đi, bạn nhặt đi, bạn drop lại đi. Cái này của tôi à? Quả này của tôi này. Địch, con này đi ra nào. Đấy. 52 giây nữa bạn ơi. Ông Izuki đang làm gì đây? Thấy lên tiếng gì cả. Thật. Khổ vãi. Thấy yên lặng. Yên lặng thay. Đấy. Càng phải hú lên để anh em biết. Sắp được rồi, con tôi sắp lớn rồi. Tí nữa tôi lấy thịt cho nó ăn. Lạ, con mình thả sau mà sao lại mẹ được trước thì nó hơi lạ. Tôi tưởng là tùy vào thuộc tính của con đấy sẽ nở nhanh hay nở chậm nữa. Không. Nói chung thời gian ấp mấy phút thế rồi. Bảo ơi đỡ đạn. Giờ ông bắn là vào con ấy của tôi, đéo bắn được tôi. Bắn vào con rồng. Không có bắn đâu. Tí nữa bạn ngồi trên đấy từ tôi thử bắn vào người bạn xem là Cái Jutiranus lung này là cái phổi của nó đúng không? Baby. Vứt mẹ đi. Nó baby này bây giờ làm gì với nó? Thì cho nó ăn thôi. Cho nó ăn đi, nó lớn. Vẫy lìn bé tí. Mạnh. Mà tôi không bấm nghe được. Bảo ấy đừng bấm nhá. Cái gì? Sợ là vào 40 ấy này. Hai con chim á. Mẹ ông kia ông lòe rồi, 40 đéo đâu. Tôi bảo tiếng con của tôi nó còn mấy tiếng nữa cơ mà. Tôi vẫn e được đây, sao bạn không e? Đừng bạn ơi, tôi đứng tôi Con của tôi là Red Du Medi còn 6 tiếng rưỡi nữa thì về. Đấy, được rồi đây. 40 đây. Cái mũ của tôi thì ông lúc nãy ông còn đánh nhau với con Raptor không? Và con đấy. Ai ơi, ông bắn hỏng mẹ cả đồ tôi rồi. Đây là cái con ấy của tôi, 100 level 122. Thế mà mẹ ông Đông ông ấy đéo biết là ông vẽ ở đâu ra là cái quả trứng level 122. À thế à? Thì chắc là nhìn nhầm mẹ rồi. Nở ra nó mới có level 40 kìa. Đéo hiểu kiểu gì mẹ. Anh em cho anh em mừng hụt rồi. Bạn nhìn này, con rồng của tôi che ra con chim này. Ấm nhỉ. Thế nào? 15 phút này bạn ơi. À 15 giây này bạn Rồi, ơi. ngon. Lag à? Mạng nó hơi bị ngáo tí thôi. Anh em đợi tí nó. Đấy, được rồi đấy, anh em F5 đi. 2 1. Hay đừng bắn bạn, tôi ngất ra đây vẫn không ấy được, độc. Cùng ngất đâu à? Level 49 này bạn. Còn đôi 40. Hoàng đấy. Đéo hiểu. Giống bạn tốt đấy Chắc bạn. là chỉ số ngon hơn. Không biết. Chắc là chỉ số được. Xem nào. Con này giết 1000. Agen Tavis. Con này giết 1000. Lở nhá.
Rồng chuẩn bị lở rồi. Hộp chuột. Sao lúc nãy ra 120 mấy nhỉ? Là của con chim à? Đấy là con chim à? Con chim bố bạn ạ. Ông ạ. Nhưng mà hiết con này có 1000 à, con này phải cày nhiều rồi. Đây vào 40 Chuột. hit stamina 500, hiết 1000. Quay được này, quay với milidam được 210% được đấy. Con này đi cày đi. 2 TH đấy. Thế hệ 2. À đâu 2 LD chứ. 2 LD. Đây cả hai là đi. Đấy, thế Tôi hệ để là 2 bạn ạ. baby chi. Đây là tôi để là chim chèm bé tí. Xem điện thoại thì thoát ra vào lại đi. Đấy. 2 ND. Ok, còn 30 giây nữa là trứng rồng lở Rồi. nhá. Ngon đấy. Anh em nào đi chơi đi. Em có ăn thịt không? Sao này thịt thối này, what the fuck? Cho được thịt thối. Clean. Hết Vãi rồi đái đó. thật. Ăn đi em ơi. Ừ đấy. Cái chỗ này nó nhanh hết nước quá. Trời, Đấy tôi bảo là sang bên kia đi. tao cưng mày hơn bao giờ hết đấy. Thì đéo là hai con to đùng chịch nhau ra con là vừa thấp hơn cả con này. Nhưng mà nói chung là nó ra trứng thôi, xong rồi mình ấp xong thì nó hên xui lên. Kiểu thế. Tỷ lệ lên với cả là sức mạnh của nó cũng khác nữa. Không biết là xem đam điếc như nào là ngon nhỉ. Đây, bố ra đón con đi bố ơi. Đây. Bố ra đón con cái. Con của bạn thế nào lại chui vào cánh của con của tôi thế này? Lại nương nhờ thế. Không được đâu bạn nhá. Đây, nó đây. Nào, bố cho con ít thịt nào. Bố ích kỷ nữa liền. Đâu, bố Bảo mang cho thịt con ra ít mà. phát là lại cho con ít thịt là lại gọi là gì nhỉ? Lại khạc. Đâu rồi, con rồng cái đâu rồi? Đây con này của tôi được 14% không ạ? Ngồi đợi thôi. À hay trong lúc đợi thì cho nó về đi, cho nó đi cùng mình về đi. Về đi con này. Rồi đây phải farm ít thịt cho con chim của tôi. Sulfur. Về đi các con ơi. Con này tôi dẫn cả con này về nhá, con voi ma mút nó cà khịa rồi đấy bạn ạ. Dẫn về đấy À mà. có tôm voi ma mút không? Để tôi bắn con voi ma mút phát. À nhưng mà đây có hai con chim con, không được, không thể chơi bẩn. À đâu không thể tác trách như thế được. Hai con chim con đi chậm đấy. Và làm anh 11% với 17% luôn. Ăn đi anh dai ơi. Ấy mẹ tìm thành ra mình đánh con rồng này xong rồi ấy cũng được ấy nhở. Mình cứ trên con rồng này này. Rồng nở hết chưa? Rồng hình như là chưa. Rồng nở hết rồi đây này. Nào giờ? Nó đang- đây. Tôi Anh cũng em đéo về biết. đi. Đây tôi đang Đi đâu hết rồi? Thằng cu rồi. Nhưng mà hình như hai thằng này lớn lên không biết màu như nào nhỉ? Màu đây này, màu đây này. Màu ấy này. Màu đen á? Đây đấy, màu đây, màu đen này. Tôi nghĩ lớn lên nó phải có màu khác chứ. Không, vẫn màu thế bạn ạ. À thế con của tôi đen xì bạn ạ. Màu bé nó như thế nào lớn lên như thế, rồng thế mà. Con của tôi đen xì bạn ạ. Đâu rồi, xem mấy con rồng đâu rồi. Tắt mấy cái này đi. Xem rồng nó bò lanh quanh đâu hết rồi không ạ? Đây bên ngoài có một con này. Đấy chạy ra xem rồi. Con 14 này này. Rồng tím. Con này rồng tím 26. Còn một con nữa đâu ấy. Con nữa đâu nhỉ? Không biết nó bò ở đâu rồi. Đi hai con này, đi về nhà đi hai con.
Ồ, một con nó đi mẹ đâu rồi ấy. Bên nhà mình có hồ cá Fujama. Một con nữa đéo đâu ấy nhỉ? Ông Izuki ơi, ông đi tìm cùng anh em con rồng nó đi mẹ đâu rồi. Đéo hiểu kiểu gì. Con nó bỏ nhà ra đi rồi. À, Sao cái con chim của tôi đá chú nuôi gọi con cái. Đây đây, con rồng con đang chạy này, con rồng con đang chạy ở nhà này không? Con đây, con 49 đang chạy ở nhà này. Không không, đây rồi. Này ông Izuki ơi, ông ra ông tên luôn con 11 này đi. Đâu rồi? Ông Izuki đâu rồi? Chạy ra đây nhanh lên. ok đang đến. Ông chỉ vào người nó mà nhận im phết cho nó đi. Làm nhận bố cho nó đi. Ở đấy, mẹ, con 49 này đã mẹ following Hà Mạnh Đông rồi mẹ. Nhanh đéo tôi nhận chịu được. nhanh đéo chịu được. Đâu đây à? Đây. Con này 14 này, đấy. Đấy, anh em nào chưa có rồng thì lấy đi. Mẹ con của mình tàn tã quá nhỉ. Chém này, tôi đang dùng con rồng chém này rồi. Tàn tạ quá. Ăn đi anh ngu. Mình đéo biết bao giờ nó mới hồi hết được 50.000 máu. Ăn kem. Không biết có cái bình thuốc không nhở? Bây giờ anh em đi bắt con heo về cho nó hồi máu cả tim. Từ từ ấy tôi. Con heo thì mang rồng đi quắp ông ơi. Hả? Con heo thì mang rồng đi quắp. Vác đại bàng quắc được mà. Con đại bàng chậm lắm không? Đây đi. Này, giải độc này. À đây, Uầy, con này lớn Medical lên có cái Brew cánh này. vàng này. narcotic với lại potent dirt rồi. Potent dirt là cái gì? Con của chuột thích rúc bụi thế chuột. Con chim của bạn ấy toàn rúc bụi rồi. Đâu rồi? Đây này, ở đoạn này. Đâu để tôi bật map lên tôi xem là. Quả tít ở chỗ hiếu lợn cơ thì nó mới có nhiều ấy. Thì nó mới có nhiều lợn. Không, chỗ hiếu lợn là tên thằng bạn tôi đặt cho mấy con lợn ấy, nhưng mà mấy con lợn đấy chết rồi. Ơ, Sao nhiều con nó following tôi nhỉ? Không ma đạo gì đấy. Không, con 26 này nó cũng following tôi chứ, hay là tại vì tôi chạm vào người nó thành ra nó tôi. Bảo ơi. Rồi. Hãy xem đây. sao cái con chi kia này nó không ấy được nhỉ? Hay là lăn. Đi về đi em ơi. Juveni rồi. Juveni rồi, to dần rồi. Rồng thiếu niên à? À chim thiếu niên à? Con của tôi 34% rồi. Bắt đầu mọc lông chưa? Lông rồi. Mọc rồi ông ơi. Con này có vẻ đẹp hơn. Lông lá đen xì rồi. Con này đen rồi, con này màu đen trắng. Con này có vẻ đẹp hơn con bố đấy. Con của tôi là màu Con bố đen này nhưng hơi mà hơi cánh màu vàng. màu xanh. Con của tôi màu đen nhưng có cánh vàng đây này. Lai con của ông Đông này. Lai con của ông Mạnh này, có cánh vàng này. Thôi, rảnh lại ngồi cho con này ăn tiếp. Nhưng mà phải chế ấy thôi mẹ, có khi phải chế bình thuốc thôi chứ không thì kiểu này thì mẹ đéo bao giờ nó mới hồi đầy được. Medical Brew này. Potent Dirt này là chế kiểu gì đấy hả mấy ông? Đâu? Dòng thứ mấy? Trong cái công thức của ông với ông gửi kìa. À đâu? Medical Brew thôi. Nhờ. Cái đấy 20 là có một số Tinobori, cái là mình phải narcotic. trồng cây ấy, mình có một số cái là mình phải trồng cây thì mình có. Sao con đấy này của tôi nó không ấy nhỉ? Ôi chế được yên gigan đấy này, 96 đây này. Igan Ngon. Con Gigan này mình phải mạnh cơ, mình mang toàn rồng đi bắt thôi. Cần gì đâu, lừa cho nó kẹt Mắc cái.
Nó cứ ở dưới kia thì mình cũng chả lo chạy được đi đâu. 33%. Thế trong lúc đấy thì tôi đi cày level phát để coi con chim đẻ tí này ở nhà vậy. Cho đủ thức ăn này, bây giờ đi cày level cho con này. Mày phải có cái gì để hồi máu cho nó nhanh, chứ không thì thế này không ổn đâu. Sao tự nhiên nóng bừng thế nhỉ? Quên mặc quần áo. Con rồng này cho khoảng 5.000 máu này. 5.000 máu đâu là cộng vào stamina với cả cộng vào ấy hết. Ông Izuki chăm sóc cái con rồng kia nhá. Một con rồng tím, một con rồng trắng. Một Đây con là con phim nào bên nhất đấy. với một con hai con phim bên. Con Siot là cái gì? Đây à. Búp này, búp. Úi, bắt đầu to dần rồi. Chết 2 con luôn, búp à. Nhòn với đại ca. Con này cứ stamina lên 1.000 đã rồi tính. Lên đam trước bạn ạ, lên đam nó tê ấy nó dễ. Đập nó dễ. Con này đam tôi to rồi không? Con gì đây? Con rồng của tôi đam À. cũng được rồi bạn. Con rồng của tôi đam 400% rồi. Thế này 371. Con rồng của thanh niên nào đang bò bò đây? Izuki. Tên độc Ông phải có cái narcotic. Con narcotic bỏ ông người đi thì mới chế được tên độc chứ. Thứ nhất là narcotic, thứ hai là còn phải ấy nữa, phải chế tên thường nữa xong mới chế được. Con này mà đi hang rồng với các ông một hôm phát là về là lên nhiều level lắm này. Tí nữa đi hang rồng tiếp đi. Đi chứ bạn. Lúc đấy thì tôi sẽ không mang con ấy đi nữa. Lúc đấy tôi sẽ không mang con này đi. Con tăng đi mà tôi mang con đấy, còn bạn gọi cho con tăng đi. Tin Nobody rồi. Ngon ngon ngon. Hay ra có con ấy cũng đẹp quá này. Night Vision Google này. Google chứ. Đi mẹ vãi lìn con. Sao vậy? Đang Đây này. đang bắn ngủ. Tôi- Vâng, đéo biết là con chim của tôi nó ở đâu ra, nó làm cái tọt phát. Vâng, rất nhẹ nhàng mà. Chết con đang tơ mà. Mật dậy, thứ mật dậy. Con chim nó đánh nhỉ? Hết narcotic rồi. Nó còn một ít này.
Ghi gan thì khôn thế. Này mình chưa học điểm hồi máu. Không biết cái điểm bình hồi máu là cấp bao nhiêu. Con ghi gan nó cắn con tôi 3 cái mất mẹ nó 1.000, 10.000, mất 3.000 máu không ạ? Thì chạy. À, hình như là cái bình hồi máu là phải lấy ấy cơ. Con cổ bảo chịu được lâu phết đấy không? Con cổ bảo 51.000 máu mà. Cắn được 51 phát. Ồ, thế này thì chưa có công thức ấy rồi. Công thức chế thuốc, bình thuốc rồi. Công thức chế bình thuốc này tôi nhớ là nó trước để đâu nhỉ? Để nhà hay sao ấy. Vứt trong nhà ấy. À đây. Medical Brew đây. Cooking pot. How to nấu? Không hiểu lắm. Rockwell Reclip Metal Grill. Chừng nào mới lai đảo vậy? Hết ca này anh em. Nào đây? High handful of tinberry. Chưa hiểu lắm. Cooking đây. Cooking pot đây còn gì nữa. Về cho con cổ bảo Narcotic. thêm mấy mà ăn. Consumer. How to chế? Chế gì không? Stranded D. Ở tí đấy anh em ơi. Tí tầm 11 giờ hơn tí. Này cho anh em tôi vừa kiếm đây là một đống da này. Anh em phải làm chuồng bắt con Giga đi. Đi ra phải có metal. Metal không biết mình có đủ không? Mà tôi con Giga lâu lắm. Thế anh em hôm nay làm chuồng thôi. Còn 300 metal mà. 400 metal rồi. Không có đủ không? Để tôi về tôi xem là có. Làm nào để chế được cái thuốc này ta? Đun lên. Ông phải có cái ông xây cái nồi ấy. Đây, cái nồi đây. Phải cái nồi này Xong không? rồi ông cho những cái thức ăn vào. Không. Cho những cái nó cần vào. Có cái Phải chế cái bao đựng nước ấy để chế bao đựng nước á. cái túi da đựng nước ấy. Hoặc là cái bình thủy tinh nó vứt ở trong hòm ấy. Cũng được luôn. Mẹ phí thế, lúc lấy nó đã bắn, nó đang kẹt cái chỗ. Giga vẫn là một cái thế lực gì đấy. Phải chịu đùa. Vậy. Nếu được nhỉ. Con của tôi nặng quá. Có Rockwell Rip Grip đây nhưng mà không được. Không tương tác được gì nó. Toàn là đồ bằng bê tô. Uầy, lại nhiều đồ quá bây giờ không biết làm gì. Đéo biết chế, ném mẹ đi. Bỏ mẹ Bê đi. tô này, Ngồi cho nó ăn vậy. cổng này. Uầy, 15.000 máu thì
tôi vừa cho nó ăn mãi mà nó ARK nó này xem lên cũng bây giờ hay nó mà vẫn- cơ chế nó hơi chán, sợ lại chán. Hấp dẫn mà. Lông anh em có cần nữa không? Lông không cần chế nhiều đâu nhỉ, tôi vứt hết ở góc kia rồi. Không bỏ thì đâu. Mình lông ở nhà nhiều lắm, thiếu đâu. Phải Có cả gì chin tôi bé thật- tí. 73% rồi bạn. Còn mình đâu nhỉ? Chim của tôi sắp được rồi mà. À đây, Con này có cái cánh màu vàng hay phết bạn ạ. à đâu sen rồi. Ui, mẹ con này đẹp hơn con bố đấy. À đâu Ui, sen mấy rồi. cái này nó đòi xi măng không ạ? Ỉa cháy. Đấy, xi măng thì khó rồi. Nó đòi xi măng thì farm lòi mắt ra, farm là chảy con mắt ra rồi mới được. Nó đòi xi măng không ạ? Khó chơi lắm. Agen. Agen là 63. À đây 62. Agen David. Chế một cái cổng không đã mất mẹ 50 xi măng. Thôi để tôi lấy con rồng thì Anh em có đi hàng rồng nữa không? Agen David. con rồng của tôi đâu nhỉ? Timber 2. Ôi sao có con chim đại bàng nó lắm chết vào chết tỏi ở đây này. Bạn ơi, tôi bắt được con chi kia này. Tôi cắp được con chi kia lên này. Chitin. Chike, Chike thì cắp được. Ủa làm nào để cắp được mấy con ấy nhỉ? Ông lái rồng ông bấm C không ạ? Keratin. Hết keratin với chitin rồi. Này ông Izuki ơi, anh em đi tìm cái chỗ Hải Ly. Đi mấy cái đập của con Hải Ly thì mới ăn thua. Không biết vị trí ở đâu không? Tôi mà biết thì nói là gì đây, đang phải đi tìm đấy, thì mới nói là phải Đây tôi còn phải đi farm con chim này của tôi nữa. Thiếu 2. Con rồng này 57 rồi, cũng được rồi. Tôi farm chitin với keratin à. Chim ơi, chim. Con chim phải disable wandering đi thì nó mới đỡ linh tinh đúng không? Ừ. Con chim tôi đâu nhỉ? Này, em lại còn phải- Còn quá anh tầm con. ông để ý với con rồng con nó chạy long quăng đi mất đấy. Đâu rồi ông ạ? Con rồi. Chim tôi đâu nhỉ? Chim thử xem ok đây này, nhà hen David của chuột đây này. Đây. Đây. Nhiều quá rồi, đỡ nhìn thấy sao. Cái như thì keratin á. Đây này, con của ông Mizuki đây này, chỗ tôi này. Đâu rồi? Để ý nó bò đi mất. Tốn keratin ghê. Chị làm cái giấy phải cần keratin à? làm cái yên 150 keratin mà. Làm biên con gì? Con đại bàng. Đại bàng á? Hai con này nó ra tận Agenta đây biết là bao giờ thì cưỡi được ấy nhở? 63, 62. Để tôi xem tôi. À đây, 62. ok. Chitin. Chitin keratin nhiều đấy. Bây giờ đi farm chitin với keratin thôi. Tôi vừa vứt con rồng đi một đống rồi. Bây giờ đi đi farm level là phải ấy. Phải giữ chitin với keratin lại. Tôi lúc nào tôi cũng giữ Để cái đấy còn, mà. Tôi chế biết cái đấy tăng hiếm nữa. nên lúc nào tôi cũng giữ. Cũng chẳng ai vứt đi đâu nhưng mà nó ấy. Nó vẫn không đủ. Chitin keratin là lấy ở mấy con có sừng ấy đúng không? Ừ. Ông giết bọ cạp thì chitin keratin xuống hang rồng nhiều lắm ông ạ. Có mấy ỉa ra đấy không hết. Thế thì anh em xuống hang rồng đây.
Ở đây có con khủng long gì mà nó bò dưới đất nhìn hài vãi đái. Nó bò sát dưới đất ấy, như kiểu con bò Nếu mà sát. đi hang rồng thì đi luôn. Ô, con đi gì lên nhìn chỗ như con bên cạnh rùa vào này. con phát. Đi ông ơi, xuống hang rồng đây. Con rùa này. Có con rùa này ông ơi. Rùa. Mẹ bắt được không nhỉ? Bắt được ông tên còn được không ạ? Mày có con 51.000 máu này có mà ăn hết mẹ nó cả. Địt mẹ đánh chết mẹ con rùa rồi đâu. Rùa 37. Mẹ đỡ tạm vào nó phát nó quay ra nó vả mình. Con này chơi ghệ nhiều người như GTA 5 thì hay, chứ một tộc như thế này thì buồn. Khổ mẹ, tiền đâu ra mà đầu tư server. Con GTA 5 thì chơi làm nhiệm vụ là chính ấy chứ còn anh em chơi đông người làm cái server roleplay á, vừa code vừa dev vừa bảo trì bảo dưỡng khó lắm. Anh em thì cứ đòi hỏi yêu cầu cao nhưng mà bây giờ hiện tại thì nó vẫn chưa thể làm được. Ôi, keratin khó lấy thật sự. Keratin ở dưới ấy nhiều mà. Dưới cái hang rồng ấy đầy rắn rết với cả ấy, sao mà farm. Đây tôi có 4 cái keratin. Đây tôi đang đi bắt con heo. Về cho nó hồi máu nhanh. Về bật lên xong rồi cho mấy con rồng của Bảo vào đứng ấy. Ngoài này có mấy con thằn lằn sấm nhìn hoa văn đẹp vậy đấy. Cano à? À, không phải. Mà vai bây giờ mới được có 11 keratin. Dầu thế này nhiều vậy đấy. Này, trước cái con heo mình têm đâu nhỉ? Chả nhớ nữa, không nhớ tọa độ. Đây tôi còn lưu đây này. 45 15. 15 à? Xa lắm, đi cả qua bay của mình đó. Đấy cho bay gần đến rồi. Ở đây lúc nào cũng đánh nhau nhỉ. Mấy con Juti, mấy con Juti lúc nào cũng đánh nhau. Cái bọn đấy nó ăn bao giờ nó mới hết nhỉ? Mà chúng nó phải đánh nhau. Nó cứ thích thế. Nó cứ phải mẹ của ăn của để càng mạnh nữa, càng mình cũng thế, ăn nó bao giờ hết đâu nhưng mà vẫn cứ thích đánh nhau đi. Vẫn cứ mẹ gặp con nào vả con đấy. Ăn thì đâu hết đâu Là mà. vả lên level bạn ạ. Đấy, đúng rồi đấy, mẹ nó vả để nó tôi luyện kỹ năng chiến đấu ấy bạn. Thôi, ở đây Địt mẹ đứng gần bị Em nó. mà cũng sắp được 150 keratin rồi này. Vứt hết lông đi. 131 rồi. Thiếu 20 cái nữa. Hai này cũng vứt đi, không cần bao giờ đâu. Thì ăn liên tục rồi.
Ở đây, trời ơi. Cái cementing cái đấy kiếm ở đâu vậy? Cái gì? Cementing Địt mẹ con này ít keratin đấy. cái kiếm ở đâu vậy? Ôi giời ơi. Ôi, ông kéo tôi dịch đến đây rồi. Out of break rồi. Bạn cứt ạ. Bạn đi. Hello Bảo nhá. Chào bạn nhá. Lại tiếp phát nữa. Này ông tìm cái chỗ con đấy đâu? Tôi tìm chả thấy nhỉ? Nó chết rồi sao không? Hình như chết mẹ rồi. nó Hồi đứng đấy ở đây bị không con ạ? quay gúp chết giết hết rồi. Ở đây đây. Trời ơi, đây đây. Đoạn đây này. Mỗi ông cắp một con về đi. Không không. Tôi cấp có phải con thì ấy đâu. Xong rồi, Izuki oảng rồi. Cứ làm sao ấy? Bị sói oảng rồi. Ông chuột đấy. Thế là phải quắp về hay là giết? Quắp về. Đang cần quắp về. Địt mẹ, ông xịt phát chết mẹ hết rồi. Hồi máu kìa. Đang quắp được con nào đấy? Chú lợn đây à? Sao lại giết nó bạn? Có phải quân mình đâu. Phải quắp về để têm bạn. Ở trên kia là của mình ấy rồi mà bạn. Trên kia mình ấy rồi mà. Đó, Têm thêm được mà. thế bạn. Đấy à? Trên này con của nhà mình đây đấy. Đây này, bắt về. C cắp nó về. Mấy con này bé quá không cấp được bằng con này bạn ạ. Tôi vừa quắp được mà, tôi vừa quắp được. Đấy, quắp rồi thầy. Đâu có quát được đâu. Quắp được không ơi? Địt mẹ, Quắp con được kia nhá, nó đánh mẹ quắp chết được. mẹ luôn ạ. Chán vãi đai. Sao không? Con đấy là đánh chết con lợn luôn. Tôi quên không bỏ chế độ Đây ấy này, nha. có lợn đầy nhà đầy gì. Đây lợn của mình đây Đây mà, này. cần đi bắt về. Vậy đấy, mình đéo đi rồng. Hai thanh niên đi rồng vậy. Đây con rồng của bạn đây đây, tăng ọc chuột đây. Nhưng mà là đông nó đi mà tôi đi đéo đâu. Ý tôi là tôi đi con này nó mới đi chậm này. Ừ. Nghe bảo bạn thích chim. Thì tôi đang đi tìm keratin mà. Tôi bị giật ra đây mà. Quắp về chưa? Ờ, Tôi bị giật ra đây mà bạn. tôi cũng bị giật mà. Rồi quắp về đi, quắp hai con đấy về. Thôi đi về đi. Rồi tôi quắp một con hiếu lợn về rồi này. Có thể tôi Nhìn. bóc con còn lại. Bay xa vậy đấy. Khó vậy. Con rồng của tôi nó không mấy. Gọi luôn chim về với nhá. Ông gọi chim. Đai Odon. Đi qua chỗ cá mập trượt tay phát. À đây tôi quắp về rồi không ạ? Đi. Điểm về cho nó hồi máu. Nhỏ mấy con rồng. Rồng ấy. Không, ai để cái con đâu cái con rồng rồng. Con đâu à mình. Bay nhiều quá Có đang con hết đại đấy. bàng level 6 mấy ông đừng có động vào nhá. Tôi cũng có làm gì đâu. Ông đừng có động vào con đại bàng level 6 mấy ấy. Và có mấy con rồng nó đang đi theo con đấy mà. Mấy con rồng con ấy. Con rồng. Một con rồng này nó bay hết lực thì nó phải bay được phải 2-3 ô ấy nhỉ. Ừ, đấy là thể lực trên 1000, con của tôi thể lực có 900, bay chậm đấy gì. Ở đâu bay yếu vậy? Đây nhưng sắp ấy đã phải hạ xuống. À Tìm con này một nặng này, con của tôi nặng rồi. Rồi, Thôi con đừng đồ nói ấy là- nữa, tôi đang đéo Tôi mang cũng về rồng đi. theo này mẹ. Đang thì cưỡi con chim. Đang đi farm keratin. Khổ thân tôi mẹ, giờ bò về nhà lâu vậy cứt. Bây giờ để yên như này nó cũng hồi nhưng mà nó hồi lâu lắm. Mỗi nơi nó hồi được có 1-2 à. ông ra cho tôi đứng như này mà hạ cánh xuống.
sợ xuống lại thả con này xuống ấy chứ. Thả xuống được nhưng mà ra cái chỗ nào rộng rộng ấy mà thả. Tôi đang thấy có cái bãi đáp này tôi đáp xuống luôn. Rồi. Ui ông kéo Giật tôi rồi. ra đây thì mất con chuột rồi, ở đâu mất Đây con này, lợn rồi. đây nó đang đứng thế này. Thôi tôi mất con lợn rồi. Không kéo phát thế là mất con lợn rồi. Không phải mất con lợn kia rồi. Thôi kệ bỏ đi vậy. Bỏ đi, lấy một con vậy. À đây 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 đây. Nó đây này. Nó đây nó đây nó đây nó đây. Ở đấy, lại mất tiếp rồi, tôi chưa kịp cắp con kia. Đây này, À, đây rồi. nó ở dưới ấy. Đi lại giật. Đi đâu này? Am where? Mát lên rồi. Am where? Con đấy của tôi đâu? Con lợn đâu? Đấy lại giật. Đấy. Thế con lợn đâu? Thì vậy có mỗi cái chỗ này mà nó kéo được à? Đấy lại giật. Đạch. Ôi, nó đang đánh nhau con lợn nhà mình. À đây con lợn đây rồi, lợn đây rồi. Cổng á. Cái chốt ở cổng con biết. Bảo vệ nó, bảo vệ nó. Lúc nào con chả cắm cái chốt đấy xuống. Lên đi. Rồi Tôi ngon bị rồi. kéo này. Lấy đồ đi, lấy đồ lại bị kéo. Con raptor máy kìa. Kẹp về đi bạn. Một con chim. Tôi Kìa. không bắt được bạn. Bởi vì con rồng của tôi nó bay rộng chứ không như con chim. Ông ấy này tránh thế nào? Tôi cặp con này lên cái. Nó đang đánh con mấy con chim ấy chứ. Đấy, hồi máu kìa. Đi. Ôi, nó giết mất con đấy rồi. Ok, mẹ. Ô, con rồng của tôi. Giết chết một con đấy của mình rồi. Rồi ông chuột cắp Raptor máy này. Em vào bao nhiêu thì chế được kia để con tài bạc nhỉ? 64. Cắp con hiểu lợn được chưa? Rồi, Ok. đi về đây. Sắp Ôi, về chết như rồi, bây giờ. con rồng của tôi bị mắc rồi. Lại giật tiếp. Ôi lại bị kéo rồi. Con lợn đâu rồi? Ok ok. Ui kéo liên tục luôn, dê mình liên tục luôn, dừng lại ông ơi. Đấy, tôi có làm gì đâu. Mẹ, tôi đang bay bình thường mà. Kéo ông à? Ừ, Kéo tôi Con ghi chuột là nó vẫn ở dưới đằng sau lưng ông ấy. con hiếu lợn cơ. Ông này bị con kia cắn chết rồi. Con cano nó hút chết rồi. Đấy, mày lại giật tiếp. Tôi bay về đi. Tôi bay về luôn đây. tôi chỉ cần một con chuột. Thì tôi vẫn đang bay về mà, đang bay về tự nhiên bị giật mẹ ngược lại luôn. Đấy tôi cứ bị kéo này. Tôi không bay về được nhà ấy. Khổ Đi vãi xin lại lìn. tiếp. Thế con kia đâu rồi? Con ấy kia đâu rồi? Có một con tôi đang ôm đấy. Tôi nghĩ là như kiểu là máy của ông Đông ấy, nó ở đâu. Tôi túm được con Raptor máy rồi này. Tôi nghĩ là đấy ông túm nó mang về đi. Tôi nghĩ là máy của ông Mạnh này, nghĩa là lúc mà ví dụ như là lúc mà kiểu lốt nhiều quá xong mày phun lốt ấy thì các cái khu vực kia nó chưa lốt kịp ấy thì nó sẽ bị kéo một người đi theo cùng. Nếu Thế mà ông kẹp được con lợn kia chưa? Kẹp được lợn đấy chưa? Rồi, em con lợn rồi. Thế kẹp một con nữa được. Bỏ mẹ. Bay về đấy. Nè, đang kẹp con kia nó cứ ấy mỗi lần giật nó mất mẹ luôn. Ui ôi mẹ con Raptor nó cắn này. Chẳng lẽ ký đầu cho cái. Đây, cho con chuột ăn này. Ủa, con.
Con ốm chuột nhiều máu quá lỡ mẹ 9.000 máu 10.000 máu mà vẫn cứ báo đốc mà sắp sửa chết. Cắt trượt này. Biết. Chắc mình kiểu đến những cái chỗ mà nó nhiều ấy quá ấy. Nhiều lốt quá. Loát kéo kịp. Thì những cái như kiểu là thang rồng nó cũng thế. Thôi bỏ con ấy đi, tôi cắp được con Raptor máy về, đẹp vãi lùn luôn. Nhưng mà bây giờ Raptor phải máy có người- dung nham luôn. nhưng mà phải có người bắn mất. Thả nó xuống, nó cạp con chim thôi mà. Thả nó xuống quăng cho cái bola là đứng im mà. Raptor bắt dễ không? Tôi đi kiếm Dầu mẹ, dù ti tôi còn bắt được nữa nè. Rồng mà bắt được nữa, cái đống này. rồng nó trộm trứng. Nó giết mẹ bắt con đấy bạn. Đây, chắc là tôi sẽ lấy ở đây. Bây giờ con rồng của tôi khạc Bạn ơi, một phát một cano chết có một ai lên đây bắn con này nó ngất đi cái. Chứ tôi bây giờ thả ra nếu mà tôi ấy con kia thì nó lại đánh con này mất. Ok đã cho chị. Đây tôi về được đến nhà đây. Tôi đang ở đây. Thế đang nhá, về. tôi cắt này cho bạn tỉa nhá. Bạn cứ về nhà đi, tôi đang bay về nhà đây. Tôi ở nhà rồi. Thì tôi đang Đấy đông ông mạnh. Đây, đâu ông đâu? Đây ngay trên đầu. Đấy à? Đâu? Đây này. Đấy nhá. Tôi lấy fiber với stone đông thả xuống rồi tôi quăng bola nó luôn đợi tôi. Để tôi cắp ngựa này không? Đi mẹ, ôi con rồng nó đánh rồi. Vãi lồn con rồng. Chết Chết thả mẹ nó rồi. xa ra. Ôi, chết Không, rồi. tôi đang quắp nó đây nó đánh mà. Uầy, đẹp thế mà chết. Tôi đang quắp nó đánh chứ không phải là thả ra, có thả ra đâu. Đầm nào con rồng kia bố bắn chết rồi. Mẹ con rồng nó ra nó tỉa luôn à. Đáng, đúng ra là mình không nên mang nó về đại bản doanh không? Ừ, tôi đang định thả trên kia kìa. Tôi đang định thả trên đỉnh đồi kìa. Đâu rồi, con chim của tôi đâu rồi? Con chim của tôi nói. Ý, mẹ chán đời vậy đấy, mất bao nhiêu công. Đâu rồi con lợn đâu rồi? Con này đẹp thế. Con lợn đâu? Đây, đây. Con chim của tôi đâu rồi? Bật chiều hú lên. Các anh em có thấy con chim của tôi đâu không? Đấy. Rồi đấy, passive heo linh rồi Con đấy. chim, à đây con chim bé tí đây rồi. Cho rồng vào đây. Hello. Mấy ông cho con rồng chạy dịch vào. Rồng đâu rồi? Tít ngoài này. Con heo này mình không đến thì chết mất. Mày bồ lão. Còn nó bảo farm vào hang dễ farm hơn. Vào hang. Rồi. Ok. Diodon. Diodon. Mình chưa có thì phải làm nào cưỡi lên được cái hú nó được liên tục hơn. Ông ơi, thế K2 ở đây nhá. K1. K1 nhé, K1 K2. Diodon. Ông không cho nó ăn thịt à? Ông hay nó ăn hết thịt rồi. Chắc là ăn hết rồi.
Đây Diodon luôn đây. Người chưa. Fiber Mego Ingot. Ông ơi về cho con rồng tôi hồi máu cùng phát. Đây Fiber vẫn đang ở đây. 2 bên này. Quẻ nhiều rồng thế, 2 con rồng đứng tít ngoài này này. Kệ nó đang follow cái con 61 ấy, đừng ông nào động rồi. Chạy lung tung. Đấy, nó hồi máu cho rồng ông này. Cũng có lên nhưng mà không đáng kê. Diodon. Đây Diodon đây. 2 thì mẹ cả má. Đấy phải Thế mai chơi nhá ông nhá. phải Về mới chơi rồi đây nghỉ đi. Anh em bao ra đi. đợi tí tao chiến nốt chào cái anh em Diodon này. Thiếu cái gì nữa. Tôi chiến nốt cái Diodon nhé. Đấy xong thì thoát ra nhá. Đây rồi. Đâu rồi con lợn đâu. Không thấy nó gồng nhỉ. Đấy được rồi. Chào anh em nhá, tôi xuống tôi mở cửa. Hồi nhanh vẽ lìn mà, có 100 máu một thế. Ngon mà. Ui, hồi nhanh vẽ lìn luôn. Ngon mà. Ok. Thôi, chào anh em nhá. Rồi, K1 chúng ta đến đây thôi anh em. Em đợi tí rồi tôi set up sang K2 nhá. Bye bye.